A Di Đà Phật. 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 Sau đây thì học trò xin đọc kinh Vô Lượng Thọ. Phần này trực tiếp trên kênh Vô Lượng Thọ. Sau đó thì sẽ mở lại phòng live ở trên TikTok. Nguyện cầu Phật lực gia hộ. Xin mời đại chúng vô thời khóa. Mọi người thấy hay thì hãy like, share, bình luận Phật hiệu, bình luận những đoạn kinh văn mình thấy hay và có thể cắt video. Nếu quý vị cảm thấy có duyên với học trò. Nghi thức khai kinh Vô Lượng Thọ không có chuông mõ. Nguyện mây hương màu này khắp cùng 10 phương cõi, cúng dường tất cả Phật tôn pháp các Bồ Tát vô biên chúng thanh văn và cả thầy thánh hiền, duyên khởi đại sáng chói, trùm đến vô biên cõi, khắp sống các chúng sanh đều phát Bồ Đề tâm. Đều phát lòng Bồ Đề, hết một báo thân này, sanh qua cõi cực lạc. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát Ma Ha Tát. Tán thán Phật. Sắc thân Như Lai đẹp, trong đời không ai bằng, không sánh chẳng nghĩ bàn, nên nay con đảnh lễ. Sắc thân Phật vô tận, trí huệ Phật cũng thế, tất cả pháp thường trú, cho nên con về nương. Sức trí lớn nguyện lớn, độ khắp chúng quần sanh, khiến bò thân nóng khổ, sanh kia nước mạc vui. Con nay sạch ba nghiệp, quy y và lễ táng, nguyện cùng các chúng sanh đồng sanh nước cực lạc. Nhất tâm đảnh lễ. Nam mô Thượng Tịch Quang Tịnh Độ A Di Đà Như Lai. Pháp thân màu thanh tịnh,
khắp pháp giới chư Phật. Nam mô Thập Bảo Trang Nghiêm Độ A Di Đà Như Lai, thân tướng hải vi trần, khắp pháp giới chư Phật. Nam mô Phương Tiện Thánh Cư Độ A Di Đà Như Lai, thân trang nghiêm giải thoát, khắp pháp giới chư Phật. Nam mô cõi an lạc phương Tây A Di Đà Như Lai, thân canh giới đại thừa, khắp pháp giới chư Phật. Nam mô cõi an lạc phương Tây A Di Đà Như Lai, thân hóa đến mười phương, khắp pháp giới chư Phật. Nam mô cõi an lạc phương Tây, giáo hành lý ba kinh, tột nói bày y tranh, khắp pháp giới tôn pháp. Nam mô cõi an lạc phương Tây, Quảng Thế Âm Bồ Tát, thân từ kim muôn ức, khắp pháp giới Bồ Tát. Nam mô cõi an lạc phương Tây, Đại Thế Chí Bồ Tát, thân chỉ sáng vô biên, khắp pháp giới Bồ Tát. Nam mô cõi an lạc phương Tây, thanh tịnh đại hải chúng, thân hai nghiêm phước trí, khắp pháp giới thánh chúng.
cửu tán. Lư hương vừa ngún trên đàn, khói thơm ngào ngạt muôn ngàn cõi xa. Lòng con kính ngưỡng thiết tha, ngưỡng mong chư Phật thương mà chứng minh. Nam mô Hương Vân Cái Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Hương Vân Cái Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Hương Vân Cái Bồ Tát Ma Ha Tát. Bài văn phát nguyện. Nam mô thập phương thượng trụ tam bảo. Nam mô thập phương thượng trụ tam bảo. Nam mô thập phương thượng trụ tam bảo. Lạy đấng tâm giới tôn, quý mạng mười phương Phật. Nay con phát nguyện rộng, trì tụng kinh vô lượng thọ. Trên đền bốn ước nặng, dưới cứu khổ ba đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề. Thì mạng báo thân này, sanh qua cõi cực lạc. Nam mô Tây phương cực lạc, thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc, thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc, thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Bài kệ khai kinh. Phật pháp rầm sâu rất nhiệm màu, trăm ngàn muôn kiếp khó tìm cầu. Con nay nghe thấy chuyên trì tùng, nguyện tỏ Như Lai nghĩa niệm màu. Nam mô Đại Thừa Vô Lượng Thọ Hội Thượng Phật Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Đại Thừa Vô Lượng Thọ Hội Thượng Phật Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Đại Thừa Vô Lượng Thọ Hội Thượng Phật Bồ Tát Ma Ha Tát. Phật nói kinh Đại Thừa Vô Lượng Thọ, trang nghiêm thanh tịnh bình đẳng giác phẩm thứ nhất, pháp hội thánh chúng. Tôi nghe như vậy, một thuở nọ Đức Phật ở núi Kỳ Sa Quốc, nơi thành Vương Xá, cùng với đại thánh chúng tỳ kheo 1.200.000 vị đã chứng thành thông. Tôn giả Kiều Trần Như, tôn giả Xá Lợi Phất, tôn giả Đại Mục Kiền Liên, tôn giả Ca Diếp, tôn giả A Nan vân vân là những bậc thượng thổ. Lại có các ngài Phổ Hiền Bồ Tát, Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, Di Lặc Bồ Tát và tất cả Bồ Tát trong hiền kiếp đến tập hội. Phẩm thứ hai, Đức Tuân Phổ Hiền. Lại có 16 vị Bồ Tát tại gia: Hiền Hổ Bồ Tát, Hiền Tư Duy Bồ Tát, Huệ Biện Tài Bồ Tát, Quán Vô Trú Bồ Tát, Thần Thông Hoa Bồ Tát, Quang An Bồ Tát, Báo Trạng Bồ Tát, Trí Thượng Bồ Tát, Tỳ Can Bồ Tát, Tín Huệ Bồ Tát, Nguyện Huệ Bồ Tát, Hương Tưởng Bồ Tát,
Bảo Ân Bồ Tát, Trung Trú Bồ Tát, Chế Hạnh Bồ Tát, Giải Thoát Bồ Tát là những bậc thượng thủ. Các vị Bồ Tát này đều tuân theo hành nguyện của Phổ Hiền Đại Sĩ, thật hành vô lượng hải nguyện quyền hành phương tiện, đi khắp mười phương làm các công đức, vào pháp tạng của chư Phật, rốt ráo giải thoát, nguyện chúng sanh ở vô lượng thế giới, đồng chứng Phật quả, rời cung trời đâu xuất, giáng san vào cung vua, bỏ ngôi vị mà xuất ra, khổ hành học đạo, thì hiển thuận theo thế gian pháp, đem sức đến Huế, hàng phục ma oán, đắc pháp vi diệu, thành bậc tối chánh giác. Người trời quý ngưỡng, truyền bánh xé pháp, đem pháp âm giác ngộ thế gian, phá thành phiền não, lập áo tham dục, gột sạch cẩu uế, hiển bày đức thanh tịnh, điều phột chúng sanh, tuyên thuyết diệu lý, tích công lý đức, gây tạo phước điền, đem pháp diệu, cứu liệu các khổ ba cõi, làm phép quán đảnh, thọ ký Bồ đề, giáo hóa Bồ Tát lên làm A Xà Lê, biểu thị vô biên công hành, thành thuộc vô biên thiện căn cho hàng Bồ Tát. Vô lượng chư Phật đồng đến hộ niệm, trong tất cả cõi Phật đều có thể thị hiện như vậy. Như nhà ảo thuật biến ra các hình tướng, nhưng các hình ấy không có thật tướng. Bậc Bồ Tát này cũng lại như vậy, đã thông đạt tánh tướng của chúng sanh. Cúng dường chư Phật, dắt dẫn quần sanh, hóa hiện các thân màu như ánh chớp, phá tan lưới chấp, thoát dây ràng buộc, phá khói quả vị, thanh văn bích chi, chứng nhập ba pháp. Không, vô tướng, vô nguyện, khéo lập phương tiện, hiển thì ba thừa. Đối với hàng trung hạ căn, thì hiển có diệt độ, trừng đắc vô sanh vô diệt, vào sâu thiền định, được vô lượng trăm ngàn pháp tâm trì, ngộ nhập hoa nghiêm tam muội, chứng trăm ngàn tổng trì tam muội, vẫn trụ sâu trong thiền định, thầy rõ vô lượng đức Phật, khoảnh khắc đi khắp cõi Phật, được biện tài của Phật, vào hạnh nguyện Phổ Hiền, thông đạt tiếng nói các chúng sanh, khai thị thật tướng vũ trụ, vượt khỏi các pháp thế gian, tâm thường nguyện độ thoát chúng sanh. Đối với vạn vật tùy ý tự tại, với lục đạo phàm phu làm bảng không thỉnh, vâng giữ pháp tạng, nhiệm màu Như Lai, hộ trì giống Phật, khiến không dứt. Phát rộng lòng thương xót hữu tình, nói lời từ ái, trao pháp nhãn, đón đường ác, mở cửa lành, đối với chúng sanh, biểu hiện cởi mở, cứu giúp phò trợ, mong độ chúng sanh, đến bờ giác ngộ, quyết được vô lượng công đức, trí huệ sáng suốt, không thể nghĩ bàn. Vô lượng vô biên đại Bồ Tát như vậy, đồng đến Pháp hội, nại có 500 vị tỳ kheo ni, 7.000 vị ưu bà tắc, 500 vị ưu bà di,
và chư thiên cõi dục cõi sắc cõi phạm chúng đồng đến dự đại hội. Phẩm thứ ba đại giáo duyên khởi. Bấy giờ Đức Thế Tôn hiện trăm ngàn sắc tướng oai quang sáng chói như gương sáng sạch chiếu rõ vạn pháp. Tôn giá A Nan liền tự suy nghĩ, ngày nay Đức Thế Tôn hiển sắc tướng nghiêm tần rạng rỡ nguy nguy, cõi nước trang nghiêm từ trước đến nay ta chưa từng thấy, thật là hy hữu. Liền từ chỗ ngồi đứng dậy, trịch áo vai hữu, quỳ gối chắp tay bạch Đức Phật rằng: Bạch Đức Thế Tôn, hôm nay Thế Tôn vào đại tịch đình an trụ trong pháp đặc biệt, an trụ trong pháp hành tối thắng của chư Phật. Quả hiền vị lai Phật Phật nhớ nhau, Thế Tôn vì nhớ chư Phật quá khứ, chư Phật vị lai hay nhớ chư Phật hiện tại phương khác. Vì sao lại có oai thần hiền diệu thù đặc như vậy? Cúi xin Đức Thế Tôn chỉ dạy. Bấy giờ Đức Phật bảo tôn giả A Nan: lành thay, ông về thương xót lợi lạc các chúng sanh mới hỏi điều vi diệu như vậy. Lời thứ hỏi của ông hôm nay công đức thù thắng hơn trăm ngàn vạn lần nhiều kiếp bố thí cúng dường. Các bậc A La Hán biết tri Phật cùng chư thiên nhân loại và các loài bò bay xoắn đồng trong một thiên hạ. Vì sao vậy? Trừ thiên nhân loại và tất cả hàm linh đời sau đều nhân lời hỏi của ông hôm nay mà được độ thoát. Này A Nan, Như Lai vì lòng đại bi vô tận, thường xót ba cõi nên xuất hiện ở đời, tuyên dương giáo pháp là muốn cứu bá quần manh, đem lợi ích chân thật khó gặp khó thấy như hoa ưu đàm hiếm khi xuất hiện. Lời hỏi hôm nay của ông lợi ích rất lớn. A Nan nên biết trí chánh giác của Như Lai rất khó suy lường, không gì chướng ngại được, có thể trong một niệm an trụ vô lượng kiếp. Thân và các căn không có sanh diệt. Vì sao vậy? Định huệ của Như Lai thông đạt vô cùng, tối thắng tự tại với tất cả pháp. A Nan hãy lắng nghe, khéo nghĩ nhớ đó, ta sẽ vì ông phân biệt giải rõ. Phẩm thứ tư pháp tạng nhân địa. Này A Nan, ở vô lượng vô số kiếp về đời quá khứ lâu xa, có Đức Phật xuất thế, hiệu là thế gian tự tại vương Như Lai, ứng cúng đẳng chan giác minh hạnh tốt, thiện thể thế gian giải vô thượng sĩ điều ngự trưởng phu, thiên nhân sư Phật Thế Tôn, Đức Phật đò trụ thế hóa độ 42 kiếp. Vì hàng chư thiên và nhân loại mà thuyết giảng kinh pháp, bấy giờ có vị vua tên là Thế Nhiêu. Nghe Phật thuyết giảng đạo lý, tâm sanh hoan hỷ lãnh ngộ, liền phát tâm vô thượng chân chánh. Biển tra ngôi vua theo Phật xuất gia, làm sa môn, hiệu là Pháp Tạng, tu hạnh Bồ Tát, đức hạnh cao siêu, trí huệ rộng mãnh,
thâm tín lý giải đệ nhất, lại có hạnh nguyện thù thắng, định huệ tăng thượng, kiêng cố bất động. Tu hành tinh tấn đến trước Đức Phật, đảnh lễ quỳ gối, chắp tay tán thán, phát đại thệ nguyện nói kệ rằng: Thần Như Lai ví diệu đoan nghiêm, thế gian không ai sánh kịp được. Sáng ngời vô lượng khắp mười phương, nhật nguyệt hòa châu lu mờ cả. Thế tôn diện thuyết một âm thanh, tùy loài hữu tình thầy thông hiểu, lại hay hiền sắc thân đẹp đẽ, tùy loại chúng sanh đều thấy rõ. Nguyện con thành Phật có tiếng tốt, đưa pháp âm đến vô biên cõi. Tuyên dương pháp giới đỉnh tinh tấn, thông đạt rầm sâu pháp nhiều màu, trí huệ rộng lớn như biển cả, nội tâm thanh tịnh dứt trần lao. Ra hẳn vô biên đường ác cọ thú, mau đến Bồ Đề bờ cứu cánh, vô mình tham sân đều dứt sạch, tuyệt hẳn vọng hoặc đắc tám muội, như vô lượng Phật đời quá khứ, làm đại đạo sư khắp quần sanh, hay cứu tất cả sự khổ não, sanh già bệnh chết của chúng sanh, thường tu bố thí rời nhẫn nhục, tinh tấn định huệ sáu ba la, hữu tình chưa độ khiến được độ, kẻ đã độ rồi khiến thành Phật, giả sử cúng dường hàng sa thánh, không bằng kiên giọng cầu tránh rác, nguyện an trụ vào tam ma địa, hằng phóng hào quang chiếu khắp nơi, tràm đến được vào nơi thanh tịnh, thù thắng trang nghiêm không ai bằng. Chúng sanh luân hồi trong các cõi, mau về cõi con hưởng an lạc, thường vận thử tâm cứu hữu tình, độ tận vô biên chúng sanh khổ. Có nguyện quyết định kiêng cố tu, xin Phật thánh trí chứng biết cho. Dù cho thân hát trong các khổ, nguyện tâm như vậy thề không thôi. Phẩm thứ 5: Chỉ tâm tinh tấn. Pháp Tạng Tỳ Kheo nói bài kệ này rồi liền bạch Đức Phật rằng: Bạch Đức Thế Tôn, con này tu hành Bồ Tát đã phát tâm vô thường, chán giác, giữ nguyện làm Phật, tất được như Phật. Nguyện Đức Phật vì con rộng ràng kinh pháp, con xin phụng trì như pháp tu hành, dứt sạch gốc khổ sanh tử, mau chứng vô thường chán đàng chán giác. Nguyện khi con thành Phật, trí huệ sáng suốt, hào quang sáng chói, tiếng tam quốc độ lan khắp mười phương. Trời người cho đến súc sanh, sanh vào cõi nước con, đều thành Bồ Tát. Nguyện con lập đây, tất cả đều hơn các cõi Phật khác có được chăng? Đức Phật thế gian từ tại vương liền nói với Pháp Tạng rằng: Thí như có người nường nước biển trải qua nhiều kiếp, còn có thể đến đáy. Người đã hết lòng cầu đạo tinh tấn không dứt, quyết sẽ được kết quả. Vậy thì nguyện gì mà chẳng thành? Người tự suy nghĩ tu phương tiện nào để thành tựu được cõi Phật trang nghiêm. Việc tu hành như thế, người nên tự biết. Với việc thanh tịnh cõi Phật, người nên tự nhiếp. Pháp Tạng bạch rằng: Bạch Đức Thế Tôn, điều ấy quá sâu rộng, không phải cảnh giới của con hiểu được. Cối xin Đức Như Lai ứng cúng chánh biến tri, rộng nói vô lượng vi diệu cõi nước của chư Phật. Khi con được nghe các pháp như vậy rồi, suy nghĩ tu tập,
thề nguyện con mới được viên mãn. Đức Phật thế gian tự tại vương, biết rõ trì nguyện sâu rộng của Pháp Tạng, niềm nói công đức nghiêm tận rộng lớn viên mãn cõi nước của 210 ức Đức Phật, đúng theo tâm nguyện ông mong muốn trải qua ngàn ức năm. Bây giờ Pháp Tạng Tỳ Kheo nghe Phật nói rồi đã được thấy rõ, liền phát nguyện vô thượng thù thắng. Nơi các cõi xấu đẹp thiền ác của trời người suy lượng rốt ráo, chuyên tâm chọn lựa kết thành đại nguyện, tinh cần cầu tín kính cẩn duy trì tu tập công đức đầy đủ 5 kiếp ở nơi 21 vô số cõi Phật công đức trang nghiêm, rõ ràng thông số thành một nước Phật. Khi đã tu tập rồi là đến chỗ của Như Lai Thế Tự Tại Vương, cúi đầu lại sát chân nhiễu Phật 3 vòng rồi đứng yên chắp tay bạch Đức Phật rằng: Bạch Đức Thế Tôn, con đã thành tựu viên mãn hạnh nguyện trang nghiêm thân tình nước Phật. Đức Phật nói: Lành thay, lành thay, nay chính phải lúc ông nên nói rõ để mọi người vui mừng, cũng để đại chúng nghe rồi được nhiều lợi lớn, có thể ở cõi Phật đó tu tập nhiếp thọ trọn đủ vô lượng đại nguyện. Phẩm thứ 6, phát đài thệ nguyện. Pháp Tạng bạch rằng: Bạch Đức Thế Tôn, cúi xin Đức Thế Tôn thương xót nghe cho con, nếu chứng được vô thượng Bồ Đề thành đẳng chánh giác rồi, cõi nước của Phật ở có đầy đủ vô lượng công đức trang nghiêm không thể nghĩ bàn, không có địa ngục ngạ quỷ súc sanh các loại. Nếu có chúng sanh trong 3 đường ác, cho đến từ địa ngục sanh về cõi con, thọ giáo pháp của con, thật hành á lậu đa la tam miếu tam bồ đề, không đọa lại 3 đường ác nữa. Được như vậy con mới làm Phật. Nếu không được như nguyện thể không thành vô thượng chánh giác. Nguyện thứ nhất, nguyện trong nước không có ác đạo. Nguyện thứ hai, nguyện không đọa 3 đường ác. Khi con thành Phật, các chúng sanh ở 10 phương thế giới sanh về cõi con, thân tượng sắc vàng ròng đủ 32 tướng tốt, đủ tướng đại trường phu, đoàn nghiêm trán trừ tất cả đồng một dung nhan. Nếu có tốt xấu hình thể sai biệt, thể không thành chánh giác. Nguyện thứ 3, nguyện thân có sắc vàng ròng. Nguyện thứ 4, nguyện có 32 tướng tốt. Nguyện thứ 5, nguyện cho thân không sai biệt. Khi con thành Phật, các chúng sanh sanh về cõi con, biết rõ vô lượng kiếp trước, thấy rõ những việc thiện ác đã làm, nghe rõ sự việc khắp 10 phương cả 3 đời khứ lai hiện tại. Nếu không được như nguyện thể không thành chánh giác. Nguyện thứ 6, nguyện có túc mạng thông. Nguyện thứ 7, nguyện có thiên nhãn thông. Nguyện thứ 8, nguyện có thiên nhĩ thông. Khi con thành Phật, nếu có chúng sanh sanh về cõi con đều được tha tâm trí thông, biết được tâm niệm của chúng sanh xa cách trăm ngàn vạn ức cõi Phật. Nếu không như vậy thì không thành chánh giác. Nguyện thứ 9, nguyện có tha tâm thông. Khi con thành Phật, nếu có chúng sanh sanh về cõi con được thần thông tự tại, ba la mật đa trong khoảnh khắc, nếu không đi khắp trăm ngàn vạn ức cõi Phật để cúng dường thì không thành chánh giác. Nguyện thứ 10, nguyện được thần túc thông. Nguyện thứ 11, nguyện giáp khắp cúng dường chư Phật. Khi con thành Phật,
Nếu có chúng sanh sanh về cõi con, xa lìa tâm phân biệt các căn tịch tỉnh. Nếu chẳng an trụ trong đến tù đến đài niết bàn, thề không thành chán giác. Nguyện thứ 12, nguyện quyết định thành bậc chánh giác. Khi con thành Phật, có quang minh vô lượng chiếu khắp 10 phương chư Phật, gấp ngàn vạn ức lần ánh sáng của nhật nguyệt. Nếu có chúng sanh nào thấy hay chạm được ánh sáng của con thì được an lạc, khởi từ tâm làm điều lành, sau sanh về nước con. Nếu không được như vậy, thề không thành chán giác. Nguyện thứ 13, nguyện ánh sáng vô lượng. Nguyện thứ 14, nguyện trảm quang minh được an lạc. Khi con thành Phật, sống lâu vô lượng, vô số thanh văn Phật trời, người trong lửa cũng có thọ mạng vô lượng. Giả như chúng sanh ở 3.000 thế giới, thành bậc duyên giá, trải quá trăm ngàn kiếp để tính đếm. Nếu biết được số lượng ấy, thề không thành chánh giác. Nguyện thứ 15, nguyện thọ mạng vô lượng. Nguyện thứ 16, nguyện thanh văn vô số. Khi con thành Phật, vô số chư Phật trong vô lượng cõi ở 10 phương thế giới, nếu không khen ngợi tên con, nói công đức quốc độ của con, thề không thành chánh giác. Khi con thành Phật, chúng sanh trong 10 phương nghe danh hiệu con, hết lòng tin tưởng. Nếu có điều lành nào tâm tâm hồi hướng, nguyện sanh về cõi nước con cho đến 10 niệm. Nếu không được vãng sanh, thề không thành chánh giác. Ngoại trừ những kẻ phạm tội ngũ nghịch phỉ báng trấn pháp. Nguyện thứ 18, nguyện 10 niệm thất vãng sanh. Khi con thành Phật, chúng sanh khắp 10 phương nghe danh hiệu con, phát tâm Bồ đề, tu các công hành, hành 6 ba la mật, kiên cố không lùi, lại đem các căn lành hồi hướng, nguyện sanh về cõi nước con. Một lòng nghĩ đến con ngày đêm không dứt, đến khi mạng chung con cùng thánh chúng Bồ Tát, liền đến tiếp đón khoảnh khắc sanh về cõi con được bất thối chuyển. Nếu không được như nguyện, thề không thành chánh giác. Nguyện thứ 19, nguyện nghe danh phát tâm. Nguyện thứ 20, nguyện lâm chung tiếp dẫn. Khi con thành Phật, chúng sanh trong 10 phương nghe danh hiệu con, nhớ nghĩ nước con, phát tâm Bồ đề, kiêng cố không thối lui, trong các căn lành hết lòng hồi hướng, sanh về cực lạc, đều được tọa ý. Nếu có ác nghiệp đời trước, nghe danh hiệu con hết lòng sám hối, làm các điều lành, lại trì kinh dư giới, nguyện sanh về được con. Mạng chung không lạc vào ba đường ác, liền sanh về được con. Nếu không được như vậy, thề không thành chánh giác. Nguyện thứ 21, nguyện sám hối được vãng sanh. Khi con thành Phật, nước con không có phụ nữ. Nếu có nữ nhân nào nghe danh hiệu con, thanh tịnh tin tưởng, phát tâm Bồ đề, chán ghét nữ thân, mãng chung liền hóa thân nam tử, sanh về nước con. Các loài chúng sanh ở thế giới 10 phương, sanh về nước con, đều hóa sanh trong hoa sen thất bảo,
Nếu không được như vậy, thể không thành trấn giác. Nguyện thứ 22, nguyện trong nước không có người nữ. Nguyện thứ 23, nguyện nhằm tán thân nữ truyền thân nam. Nguyện thứ 24, nguyện liên hoa hóa sanh. Khi con thành Phật, chúng sanh khắp mười phương nghe danh hiệu con vui mừng tin tưởng. Lễ bái quy mạng, đem tâm thanh tịnh tu hạnh Bồ Tát chư thiên và người đời hết lòng tôn kính. Nếu nghe danh hiệu con sau khi mạng chung được sanh vào nhà tôn quý, các căn đầy đủ thường tu tù thắng phàm hành. Nếu không được như vậy thì không thành trấn giác. Nguyện thứ 25, nguyện thiên nhân lễ kính. Nguyện thứ 26, nguyện nghe danh hiệu được phước. Nguyện thứ 27, nguyện tụ thủ thắng hành. Khi con thành Phật, nửa con không có tên ba đường ác, chúng sanh sanh vào nửa con đều nhất tâm trụ vào trấn định. Không còn nhiệt nào tâm được mát mẻ, hưởng thọ an lạc như tỳ khéo lậu tần. Nếu còn khởi tưởng niệm tham đắm thân sau, thể không thành trấn giác. Nguyện thứ 28, nguyện nước không có tên bất tiền. Nguyện thứ 29, nguyện trụ chánh định tổ. Nguyện thứ 30, nguyện vui như tỳ kheo dứt sạch các lậu. Nguyện thứ 31, nguyện không tham chấp thâm. Khi con thành Phật, chúng sanh sanh vào nước con được vô lượng căn lành, thân thể vững chắc như kim cang bất hoại, thân mình đều có hào quang chiếu sáng, thành tựu hết thảy trí huệ, biện tài không cũng tận, rầm nói các pháp bí yếu, giảng kinh thuyết pháp, tiếng như chuông vang. Nếu không được như vậy thì không thành trấn giác. Nguyện thứ 32, nguyện được na duyên thâm. Nguyện thứ 33, nguyện quang minh trí huệ biện tài. Nguyện thứ 34, nguyện khéo nói pháp yếu. Khi con thành Phật, chúng sanh sanh vào nước con quyết trắc đến bậc nhất sanh Bồ Xứ. Trừ khi phát nguyện rộng lớn trở lại độ sanh, giáo hóa hữu tình, khuyến phát tín tâm. Tu hành Bồ Tát, hành nguyện phổ hiền tuy sanh vào thế giới khác, hàng lìa ác thú hoặc thuyết pháp hoặc nghe pháp hay hiện thần túc, tùy tu tập thảy đều viên mãn. Nếu không được như vậy thì không thành trấn giác. Nguyện thứ 35, nguyện nhất sanh Bồ Xứ. Nguyện thứ 36, nguyện giáo hóa tùy ý. Khi con thành Phật, chúng sanh sanh vào nước con, nếu muốn ăn uống y phục hay các đồ cần dùng, tùy ý niệm đến. Nếu khởi niệm cúng dường 10 phương chư Phật liền được mãn nguyện. Nếu không được như vậy thì không thành chánh giác. Nguyện thứ 37, nguyện ý thực từ đến. Nguyện thứ 38, nguyện ứng niệm thọ cúng. Khi con thành Phật, vạn vật trong cõi nước con đều trang nghiêm thân tịnh, sáng chói hình sắc thù thắng, vi diệu không thể tả xiết. Dù có thiên nhãn cũng không thể diễn tả hết vẻ đẹp về hình sắc, hình tướng lộng lẫy và số lượng chúng sanh ở đó vân vân. Nếu không được như vậy thì không thành trấn giác. Nguyện thứ 39, nguyện trang nghiêm vô tạm. Khi con thành Phật, vô lượng cây cành trong cõi nước con cao trăm ngàn so tuần, cây làm đạo tràng cao 400 vạn dặm. Các bậc Bồ Tát trung phẩm cũng có thể biết rõ. Nếu muốn thấy các cõi thanh tịnh trang nghiêm của chư Phật, tuy ở nơi cây báu cũng được thấy rõ vạn tượng như xem trong gương.
Nếu không được như vậy thì không thành trấn giác. Nguyện thứ 40, nguyện có vô lượng cây sắc bảo. Nguyện thứ 41, nguyện cây hiện cõi Phật. Khi con thành Phật, cõi nước rộng rãi nghiêm tần, sáng chói như gương, chiếu khắp vô lượng vô số bất khả tư nghị thế giới chư Phật khắp mười phương. Chúng sanh thấy rồi sanh tâm hy hữu, nếu không được như vậy thì không thành chánh giác. Nguyện thứ 42, nguyện chiếu suốt mười phương. Khi con thành Phật cùng tọt dưới đất trên đến hư không, tất cả vạn vật cung điện lầu cát, ao nước hoa cây vân vân, trong nước đều do vô lượng bảo hương hiệp thành. Hương thơm sông khắp mười phương thế giới, chúng sanh người được đều tu Phật hành. Nếu không được như vậy thì không thành chánh giác. Nguyện thứ 45. Nguyện thứ 43. Nguyện hương báo sông khắp. Khi con thành Phật, các bậc Bồ Tát trong mười phương cõi Phật nghe danh con rồi đều được thanh tịnh giải thoát. Phổ đẳng tam muội, các môn tầm trì vào tam ma địa cho đến thành Phật. Khi ở trong đình, thường cúng dường vô lượng vô biên chư Phật vẫn không mất định ý. Nếu không được như vậy thì không thành chánh giác. Nguyện thứ 44, nguyện phổ đẳng tam muội. Nguyện thứ 45, nguyện trong đền cúng Phật. Khi con thành Phật, các bậc Bồ Tát ở thế giới khác nghe danh con rồi chứng ly sanh pháp, được các môn đàn á ni thanh tịnh hoan hỷ an trụ trong thể tướng bình đẳng. Tu Bồ Tát hành đầy đủ trí đức mà không chứng được ba nhận nơi Phật pháp, mà không chứng được bậc bất thối truyền thì không thành chánh giác. Nguyện thứ 46, nguyện được môn tẩm trì. Nguyện thứ 47, nguyện nghe danh đẳng pháp nhẫn. Nguyện thứ 48, nguyện hiện chứng quả bất thối chuyển. Phẩm thứ 7, quyết hành chánh giác này A Nan. Lúc bấy giờ thì khéo pháp tàng phát nguyện rồi liền đọc bài tụng: con lập nguyện hơn đời, tất đến đạo vô thường. Nguyện này nếu không toại thì không thành chánh giác. Lại làm đại thí chủ, cứu khắp kẻ cùng khổ, khiến các quần sanh kia đêm dài không ưu nào, phát sanh các căn lành thành tự quả bồ đề. Còn nếu thành chánh giác, lấy tên vô lượng thọ, chúng sanh nghe danh này sanh về cõi nước con. Thần kiềm sắc như Phật, tưởng tốt thầy viên mãn, cùng đem tâm đại bi, lợi ích khắp các quần sanh. Ly dục sâu thiền định, tình huệ tu phạm hành, nguyện đem trí huệ sáng, chiếu khắp mười phương cõi, tiêu trừ ba độc hại, cứu khỏi các ách nạn, dứt sạch khổ tám đồ, diệt hết phiền não ám, khai sang mặt trí huệ, chứng được thân quang minh, động hết ba đường ác, mở rộng các cửa lành, về chúng khai tàng pháp, rầm thị bảo công đức, trí vô ngại như Phật, làm các hành từ mẫn, đào sư cả trời người, anh hùng khắp ba cõi, thuyết pháp sư từ hống, rầm độ các hữu tinh, viên mạn lời phát nguyện, tất cả đều thành Phật. Nguyện này nếu than tựu, đại thiên thảy chấn động, các thiên thần trên không mưa xuống chân diệu hoa. Này A Nan, tỳ khéo pháp tạng nói bài tụng này rồi, mặt đất chấn động sáu cách, hoa trời rưới khắp, âm nhạc từ chối.
không trung vang lời khen, quyết trắc thành vô thường chán giác. Phẩm thứ 8, tích công lũy đức. Này A Nan, pháp tàn tỳ kheo ở trước Như Lai Thế Tự Tại Vương và giữa đại chúng trời người phát hoàng thệ nguyện này rồi an trụ trong huệ chân thật, giọng mãnh tinh tấn, một hướng chuyên tâm, trang nghiêm cõi nước, xây dựng Phật của rộng lớn, siêu việt thắng diệu, kiến lập vĩnh viễn, tuyệt không hư hoại, không biến đổi. Trong vô lượng kiếp vun trồng đức hành, không khởi tưởng dục ba độc, chẳng đắm sáu trần, chỉ chuyên nhân ý chư Phật thọ quá khứ. Đã túc căn lành hành hành tịch tình, xa lìa luống rồi y chân đế môn, làm các công đức không nề các khổ, ít muốn biết đồ chuyên cầu pháp thân tình. Đem ân huệ lợi ích quần sanh, chỉ nguyện không mỏi thần tự các nhẫn. Đối với hữu tình nói lời tự ái, vui vẻ hòa diệu, khuyến rũ khích lệ, cung kính tam bảo, phụng sự sư trường. Không giả rồi lình hót, nghiêm trang đúng đắn, khuôn phép nhất mực. Quán pháp như quyến, tam muội thường tịch, giữ gìn khẩu nghiệp không nói lỗi người, giữ gìn thân nghiệp không mật oai nghi, giữ gìn ý nghiệp thanh tịnh không nhiễm. Nếu có quốc thanh xóm lang quyến thổ chân bảo, không sanh tham trước, hằng hành bố thí, chỉ giới nhẫn nhục tinh tấn thiền định, trí huệ 63 la mật, giáo hóa chúng sanh, an trụ đạo vô thượng chánh giác. Do thành thủ các lành như vậy, nên sáng đến chỗ nào tự nhiên cảm ứng có vô lượng kho báu, hoặc làm trường giả cư sĩ, hào hiệp tôn quý, hoặc làm sát lợi quốc vương, chuyển luân thánh vương, hoặc làm vua trời cõi lục dục cho đến phạm vương, cùng thính cúng dường chư Phật chưa từng gián đoạn. Những công đức như vậy chẳng thể kể hết. Miệng thường tỏa hương thơm như hương chiên đàn, hương thơm hoa sen, hương thơm ấy sông khắp vô lượng thế giới, phàm sanh ra chỗ nào sắc tướng cũng đoan nghiêm, đủ 32 tướng tốt, 80 nét đẹp, tay thường xuất xanh châu báu vô tận. Tất cả đồ cần dùng đẹp đẽ tối thượng để lợi lạc hữu tình, do nhân duyên ấy khiến vô lượng chúng sanh phát tâm A Lầu Đa La Tam Miểu Tam Bồ Đề phẩm thứ 9 thành tựu viên mãn. Này A Nan, pháp tàn tìa khéo tu hành Bồ Tát tích công lụy đức vô lượng vô biên. Trong tất cả pháp đều được tự tại, không thể dùng lời diễn tả hết chỗ. Phát thể thành tựu viên mãn như thật an trụ cổ túc trang nghiêm, oai đức rộng lớn, thanh tịnh quái Phật được. Tôn giả A Nan nghe Đức Phật nói lời ấy rồi, cùng kính thưa rằng: bạch được Thế Tôn, Pháp Tạng Bồ Tát chứng Bồ Đề là đã thành Phật hay và nhập diệt rồi, hay chưa thành Phật, hay đã thành Phật, hiện ở thế giới khác? Được Thế Tôn nói: Đức Phật Như Lai kia đến không chỗ đến, đi không chỗ đi, không sanh không diệt, không có quá hiện vị lai, chỉ có một nguyện độ sanh, hiện ở phương Tây cách Diêm Phù Đề này 10 vạn ức cõi Phật. Thế giới đó gọi là Cực Lạc. Pháp tạng thành Phật hiệu là A Di Đà. Thành Phật đến nay đã 10 kiếp, hiện đang thuyết pháp có vô lượng vô số chúng Bồ Tát thành văn cung kính vây quanh. Phẩm thứ 10 đều nguyện làm Phật. Lúc Đức Phán nguyện ngồi về một phía, họ đồng thấm nguyện rằng: khi chúng tôi thành Phật đều như Đức Phật A Di Đà.
Đức Phật biết tâm nguyện của họ, bảo các tỳ kheo rằng các vương tử này sau sẽ thành Phật. Đời trước khi còn tu hành, Bồ Tát trải qua vô số kiếp đã cúng dường 400 ức Đức Phật. Thời Phật Ca Diếp họ là đệ tử ta, nay lại đến cúng dường ta các tỳ kheo. Nghe Đức Phật nói đều rất vui mừng. Phẩm 11. Cõi nước Nghiêm Tịnh. Này A Nan, cõi Cực Lạc kia có vô lượng công đức đầy đủ trang nghiêm, tuyệt không có danh từ khổ nạn ác thú ma nào, cũng không có bốn mùa nóng lành sáng tối, không có sông biển lớn nhỏ gò nóng hầm hố gai gộc đá sỏi, núi Thiết Vi, núi Tu Di, đất đá núi non, chỉ là tự nhiên bằng bảy báu, vàng ròng làm đất, rầm rãi bằng phẳng, không có hàn lượng, kỳ diệu tú lệ, thanh tịnh trang nghiêm, thù thắng hơn tất cả thế giới khắp mười phương. Tôn giả A Nan nghe rồi thưa Phật: bạch Đức Thế Tôn, nếu cõi đó không có núi Tu Di thì Tử Thiên Vương và Đao Lợi Thiên nương tựa vào đâu? Này A Nan, trời Giả Ma, trời đâu xuất cho đến chư thiên cõi sắc và vô sắc nương vào đâu? Tôn giả A Nan thưa: bạch Đức Thế Tôn, do nghiệp lực tạo nên không thể nghĩ bàn được. Đức Phật bảo A Nan: bậc tư nghị nghiệp, ông có thể biết chăng? Quả báo thân ông bất khả tư nghị, nghiệp báo chúng sanh cũng bất khả tư nghị, căn lành của chúng sanh bất khả tư nghị, thánh lực chư Phật, thế giới chư Phật cũng bất khả tư nghị, đất nước chúng sanh, công đức thiện lực, chú hành nghiệp địa và thần lực chư Phật cũng đều như vậy cả. Tôn giả A Nan thưa: bạch Đức Thế Tôn, nghiệp nhân và quả báo không thể nghĩ bàn được. Đối với pháp này con không hoài nghi, nhưng vì muốn phá trừ sự nghi ngờ của chúng sanh đời sau nên thưa hỏi lời này. Phẩm 12. Ánh sáng chiếu khắp. Này A Nan, oai thần và quang minh của Phật A Di Đà tối tôn đệ nhất, quang minh của chư Phật khác chẳng thể sánh kịp. Quang minh ấy chiếu khắp hằng xa cõi Phật ở phương Đông Tây Nam Bắc, trên dưới và bốn phương phủ cũng là như vậy. Hào quang trên đành chiếu xa 1, 2, 3, 4 do tuần hoặc trăm ngàn vạn ức do tuần. Hào quang các đức Phật khác hoặc chiếu đến 1, 2 cõi Phật hoặc trăm ngàn cõi Phật, chỉ có hào quang Đức Phật A Di Đà chiếu khắp vô lượng vô số vô biên cõi Phật. Hào quang chư Phật chiếu ra có xa có gần, vì bổ nguyện công đức đời trước cầu đạo có lớn nhỏ không đồng, nên khi thành Phật từ có hạng lượng. Đức Phật A Di Đà quang minh Đức Phật A Di Đà sáng chói gấp bội trăm ngàn vạn lần ánh sáng nhật nguyệt tôn quý trong các ánh sáng, nên Phật vô lượng thọ có hiệu là Phật vô lượng quang, Phật vô biên quang. Phật vô ngại quang, Phật vô đẳng quang, Phật trí huệ quang, Phật thường chiếu quang, Phật thanh tịnh quang, Phật quan hỷ quang, Phật giải thoát quang, Phật an ổn quang, Phật siêu nhật nguyệt quang, Phật bất tư nghì quang,
Quang minh ấy chiếu khắp 10 phương thế giới, chúng sanh nào gặp được. Quang minh ấy thì cậu ấy tiêu diệt điều lành, phát sanh thân ý hòa dịu. Nếu ở tâm đồ chịu khổ cùng cực, thấy được quang minh này liền được dừng khổ màng, chúng được giải thoát. Chúng sanh nào nghe được oai thần công đức quang minh này, ngày đêm khen nói trí tâm không nghỉ, nguyện sanh tùy theo ý nguyện được sanh về cực lạc. Phẩm 13 thọ mạng đại chúng vô lượng này, A Nan Đức Phật vô lượng thọ mạng sống trường cửu, không thể tính được, lại có vô số chúng thanh văn, thần trí thông đạt, năng lực tự tài, có thể nắm tất cả thế giới trong bàn tay. Trong hàng đệ tử ta, Đại Mục Kiền Liên có thần thông bậc nhất, trong một ngày đêm biết hết số lượng chúng sanh của tất cả tinh cầu trong đại thiên thế giới. Giả sử chúng sanh trong 10 phương, tất cả đều chứng quả duyên giác, mỗi duyên giác thọ vạn ức năm, có thần thông như Mục Kiền Liên, đem hết trí lực suốt đời cũng không tính đếm được, ngàn vạn phần cũng không bằng một số phần thanh văn trong Phật hồi kia. Ví như biển lớn sâu rộng vô biên, nếu lấy một sợi tóc chỉ làm trăm phần tán ra thành bụi, rồi lấy một hột bụi ấy thấm một giọt nước biển. Nước nơi bụi tóc ấy so với biển cả chẳng lấy gì nhiều. Này A Nan, các vị Mục Kiền Liên thấy còn biết được số lượng, còn nước nơi bụi tóc so với biển cả không thể tính được. Thọ mạng của Phật và thọ lượng chúng Bồ Tát Thanh Văn Thiên Nhân ở cõi ấy cũng như vậy, không thể lấy toán số thí dụ mà biết được. Phẩm 14 cây báu khắp nước. Cõi nước Cực Lạc có nhiều cây báu, có cây thuần bằng vàng hoặc thuần bạc, lưu ly, thủy tinh, hổ phách, mỹ ngọc, mã não, hoặc do một thứ báu mà thành, hoặc do 2, 3 cho đến 7 báu xen nhau hiệp thành. Gốc thân cành do báu này thành, hoa lá quả do báu các thành. Có cây gốc bằng vàng, thân bằng bạc, lưu ly làm cành, thủy tinh làm ngọn, hồ phách làm lá, mỹ ngọc làm hoa, mã não làm quả. Lại có các cây do 7 báu xen lẫn nhau làm gốc thân cành lá hoa quả. Mỗi báu có hàng hàng khác nhau, hàng hàng thẳng nhau, thân thân xoay nhau. Cành lá hướng nhau, hoa quả xứng nhau, màu sắc rực rỡ tươi đẹp không thể tả xiết. Thì gió lay động phát ra âm thanh vi diệu, các hàng cây báu ấy cùng khắp trong cõi nước. Phẩm 10 năm Bồ Đề Đào Tràng. Cây Bồ Đề nơi đào tràng có 400 vạn dặm, chu vi rộng 5.000 gió tuồng. Cành là bốn phía 20 vạn dặm, do các báu tự nhiên hiệp thành, hoa quả sum xuê, trói sáng cùng khắp.
Lại có các ngọc mani hồng lục xanh trắng và các báu quý nhất kết thành chuỗi trăng hoàng, các cột báu vàng ngọc chuông khánh treo khắp nơi, lưới võng chân diệu trăm ngàn vạn sắc giăng mắc trên không, vô lượng tia sáng phản chiếu lẫn nhau phát ra rất vi diệu, tất cả trang nghiêm tùy ý hiển nên, gió nhẹ thổi đến lay động cành lá, phát ra vô lượng âm thanh diệu pháp vang khắp các cõi Phật. Âm thanh du dương hòa nhã, tối thắng bậc nhất hơn các âm thanh ở 10 phương thế giới. Nếu chúng sanh nào thấy được cây bồ đề, nghe tiếng ngửi mùi, nếm trái chạm được ánh sáng của cây, thì sáu căn thanh tịnh không có nào noàn trụ vào bất thối chuyển cho đến khi thành Phật. Nếu thấy được cây ấy thì được ba nhẫn: một là âm hưởng nhẫn, hai là nhu thuần nhẫn, ba là vô sanh pháp nhẫn. Này A Nan, hoa quả cây cối và các chúng sanh ở cõi Phật ấy làm các Phật sự như vậy là do sức oai thần bổ nguyện đầy đủ kiên cố cứu cánh của Phật vô lượng thọ vậy. Phẩm 16 nhà cửa lầu gác giảng đường tịnh xá lầu quán nan can nơi cõi Phật vô lượng thọ cũng do bảy báu tự nhiên hóa thành. Lại có bạch châu mani nghiêm sức sáng chói không bì được. Cung điện của Bồ Tát ở cũng lại như vậy. Nơi đó có chỗ giảng kinh tùng, kinh thọ, kinh nghe, kinh đi kinh hành trên đất tứ đạo và tọa thiền trên không trung. Cũng có chỗ giảng tùng thọ thính kinh hành. Những vị tứ đạo và tọa thiền là bậc đã chứng tu đà hoàn, tứ đà hàm, A-na-hàm hoặc A-la-hán. Vì chưa chứng A Duy Việt Trí thì chứng A Duy Việt Trí. Các vị ấy từ niệm đạo, thuyết đạo, hành đạo đầy đủ pháp hỷ. Phẩm 17 suối ao công đức. Hai bên giảng đường có ao suối chảy quanh ngang dọc sâu cạn bằng nhau, hoặc 10, 20 hoặc trăm ngàn do tuần phẳng lặng thơm sạch nước đổ tắm công đức. Trên bờ có vô số cây chiên đàn hương, cây trái cát tường hoa quả thơm tho chiếu sáng rực rỡ, lá dày che khắp trên ao tỏa ra các mùi thơm, hương thơm thoảng trong gió theo nước bay xa thế gian không ví được. Các ao bằng bảy báu, đáy bằng cát vàng, các hoa sen ưu bát la bát đàm mã câu vật đầu, phân đà lời nhiều màu rực rỡ khắp trên mặt nước. Chúng sanh muốn tắm, nếu muốn nước đến chân, đến gối, đến lưng, đến cổ, hoặc muốn rưới khắp thân, muốn lành, muốn ấm, cháy mạnh hay từ từ, nhất nhất theo ý muốn, giúp phát giác tánh, phá mê khai ngộ, sạch sẽ yên tịnh. Cát báu dưới đáy phản chiếu khắp nơi, sóng gần lan tan phát ra vô lượng âm thanh vi diệu. Nào tiếng Tam Bảo, tiếng Ba La Mật, tiếng trì tích tịch tình,
tiếng vô sanh vô diệt, tiếng thập lực vô úy, tiếng vô tánh vô tác vô ngã, tiếng đại từ bi xà, tiếng cam lộ quán đảnh thọ vị. Khi nghe các âm thanh như vậy, tâm liền thanh tịnh, không còn phân biệt, tránh trực bình đẳng, thành thục căn lành. Ý muốn nghe pháp nào thì có pháp đó phát ra. Nếu không muốn nghe nữa liền im lặng, vĩnh viễn không thối tâm Bồ đề. Những người trong 10 phương thế giới được vãng sanh đều hóa sanh từ trong hoa sen ở ao thất báo, được thân pháp tánh thể chất bất sanh bất diệt, không còn nghe tên khổ não khổ nạn của tam đồ. Giả dụ còn không có, huống là có khổ, chỉ có tiếng vui thích tự nhiên. Do vậy nước đó gọi là cực lạc. Phẩm 18. Hiếm có siêu vượt thế gian, dùng sắc chúng sanh ở nước cực lạc, lồng lẫy hơn hẳn thế gian, đồng một hình thể, không có tướng sai biệt, chỉ về toàn theo lệ lối các phương khác, lên tự nhiên nên có tên thiên nhân. Này A Nan, ví như ở thế gian kẻ nghèo khổ ăn xin đứng bên đế vương diện mạo hình trạng, có thể sánh bằng không? Đế vương nếu so với chuyển luân thánh vương thì thố bỉ xấu xí như kẻ ăn xin. Chuyển luân thánh vương oai tướng bậc nhất, nếu so với vua cung trời đáo lời lại càng xấu tệ. Trời đế thích so với cõi trời thứ 6 thua 600.000 lần. Cõi trời thứ 6 tuy dung mạo xinh đẹp ngàn vạn lần, làm sao sánh bằng dung sắc của Bồ Tát thành văn ở cõi cực lạc được. Đến như cung điện, y phục, ẩm thực và là những vật ở, như là những vật ở cung trời tha hóa tự tại, còn những oai đức phẩm vị thần thông biến hóa của họ thì gấp 100.000 vạn ức lần hơn tất cả. Cõi nhân thiên không thể tính nổi được. An nên biết cõi nước cực lạc của Phật vô lượng thọ có công đức trang nghiêm, không thể bàn như thế. Phẩm 19 thọ dụng đầy đủ. Này nữa, này nữa, chúng sanh ở thế giới cực lạc, hoặc đã sanh, hoặc đang sanh, hoặc sẽ sanh, đều có sắc thân xinh đẹp như vậy. Hình thần thông từ tài thọ dụng phong túc, cung điện phục sức hương hoa, phàn cái, tất cả đều trang nghiêm. Các sự cần dùng đều theo ý muốn. Khi muốn ăn, chén bát bằng 7 báu tự nhiên hiện ra, trăm thứ thức ăn tự nhiên sung mãn. Tuy có đồ ăn nhưng không phải ăn, chỉ thấy sắc người hương, ăn bằng ý tưởng, sắc lực tăng trưởng, không có đài tiểu tiền. Thân tâm nhẹ nhàng, không tham luyến hương vị, dùng rồi liền biến mất. Đến giờ ăn lại hiện ra, lại có nhiều y phục báu đẹp, dài mũ áo bằng anh lạc, 100.000 màu sắc sáng chói vô lượng. Tất cả tự nhiên mặc vào thân, nhà cửa xứng với hình sắc, lười báo răng trên không, linh báo treo khắp, đẹp đẽ lạ lùng bóng loáng sáng người, hết sức tráng lệ. Lầu các lăng can, mái hiên điện đường, rộng hẹp vuông tròn, hoặc lớn hoặc nhỏ, hoặc giữa không trung, hoặc trên đất bằng, thanh tịnh yên ổn, vì diệu an vui, tùy ý hiện đến đầy đủ. Phẩm 20. Gió đức mưa hoa. Cõi nước Đức Phật đó, đến giờ ăn gió thoảng nhẹ tự nhiên làm lấy động lưỡi răng, và các cây báu phát ra âm thanh vi diệu, diễn nói pháp khổ
không vô thường vô ngã. Các Ba La Mật lưu bố vạn thứ hương đức, ai nghe được rồi phiền não tập khí tự nhiên không khởi, gió chạm vào mình an hòa dễ chịu. Như vị tỳ kheo chứng được diệt tận định, này thổi bẫy hàng cây báu, thổi hoa tù loạn lại từng loại màu sắc trải khắp mặt đất, thứ nấp theo sắc không có tạp loạn. Êm dịu sáng sạch như đầu la miền, chân đi lên lún sau bốn lóng tay, khi giờ chân lên lại bằng phẳng như cố. Qua khói giờ ăn hoa ấy tự mất, mặt đất sạch sẽ, này mưa hoa mới. Tùy theo thời tiết rơi cùng khắp như trước, không khác như vậy, 6 lần mỗi ngày đêm. Phẩm 21 sen báo Phật quang, này có nhiều hoa sen báo cùng khắp cả nước, mỗi hoa báo có 100.000 ức cánh ánh sáng, mỗi hoa có nhiều màu sắc. Hoa xanh thì ánh sáng xanh, hoa trắng ánh sáng trắng, vàng đỏ tía huyền màu sắc ánh sáng cũng lại như vậy. Lại có vô lượng diệu báo 100.000 mani lấp lánh kỳ lạ, sáng chứ như nhật nguyệt. Hoa sen to lớn hoặc lửa do tuần, hoặc 1, 2, 3, 400.000 do tuần. Trong mỗi hoa sen phát ra 3600.000 ức tia sáng. Trong mỗi ánh sáng có 3600.000 đức Phật, sắc thân từ kim tượng tốt thù đặc. Mỗi đức Phật lại phóng ra 100.000 hào quang, chiếu khắp 10 phương nói pháp vi diệu. Chư Phật ấy muốn đưa vô lượng chúng sanh đến Phật đạo. Phẩm 22 quyết chứng cực quả. Này A Nan, này A Nan, ở này A Nan cõi nước cực lạc, này A Nan cõi nước Đức Phật đó không có càn tối tăm, đèn đuốc nhật nguyệt, tinh tú ngày đêm, cũng không có tên năm tháng kiếp số, lại không có sự thăm đắm nhà cửa, mọi nơi không có danh hiệu tiêu thức, cũng không có nhà ở riêng biệt, chỉ có sự hưởng thọ thanh tịnh an lạc tối thượng. Nếu có trai nành gái tín nào hoặc đã sanh hoặc sẽ sanh hoặc đều an trụ nơi chánh định, quyết sẽ chứng được an ẩu đa na tam miểu tam bồ đề. Tại sao vậy? Nếu có tà định hay bất định thì không biết rõ đạo lý nhân quả để sanh về cực lạc được. Phẩm 23 10 phương chư Phật tán thán. Này A Nan, hàng xa số thế giới ở phương Đông, trong mỗi thế giới có hàng xa Đức Phật, xuất tướng núi rộng dài, phóng vô lượng, quang minh nói lời thành thật, khen ngợi công đức bất khả tư nghì của Đức Phật vô lượng thọ. Hàng xa thế giới chư Phật ở chín phương khác cũng đồng xứng tán như thế. Tại sao vậy? Vì muốn chúng sanh ở các phương khác nghe danh hiệu Đức Phật vô lượng thọ, phát tâm thanh tình nhớ nghĩ thọ trì, quy y cúng dường cho đến phát bộ niệm tình tín. Nếu có căn lành nào trí tâm hồi hướng, nguyện sanh về cõi cực lạc ấy, tùy nguyện vãng sanh, được bất hối chuyển cho đến quả vị vô thường chánh đẳng bồ đề. Phẩm 24 ba bậc vãng sanh. Này A Nan, chư thiên nhân dân ở 10 phương thế giới chí tâm nguyện sanh về cõi ấy có 3 hạng. Bậc thượng phẩm là những người xuất gia lìa tham dục, làm sa môn, phát tâm bồ đề, chuyên tâm niệm Phật A Di Đà, làm các công đức, nguyện sanh về cõi đó. Những chúng sanh này khi mạng chung Đức Phật A Di Đà cùng thánh chúng hiện đến trước mặt,
liền theo Đức Phật sanh về cõi đó, từ biến hóa sanh trong hoa sen bảy báu, trí huệ rộng mãnh, thân thống tự tại. Này A Nan, nếu có chúng sanh muốn hiện đời thấy Phật A Di Đà, phải phát tâm vô thượng Bồ đề, phải luôn nhớ nghĩ có nước cực lạc, nhóm trước được các đành nào nên đem hồi hướng. Do thấy được Phật nên khi sanh về nước đó được bậc bất hối chuyển cho đến quả vô thượng Bồ đề. Hạng chung là những người xuất gia lìa tham dục, làm sa môn, phát tâm vô thượng Bồ đề, chuyên tâm niệm Phật A Di Đà. Tuy đã làm nhiều công đức, giữ gìn trai giới, xây dựng tháp tường, cúng dường, treo phan, đốt đèn, dâng cúng hoa hương, tất cả đều phải hồi hướng nguyện sanh về cực lạc. Khi mạng chung hóa thân Đức Phật A Di Đà hiện ra đầy đủ tướng tốt quang minh như trên Đức Phật sanh cùng với đại chúng vây quanh hiện trước người đó, nhiếp thọ tiếp dẫn, liền theo hóa Phật sanh về cõi cực lạc. Bậc bất hối chuyển vô thượng Bồ đề, công đức trí huệ kế bậc thượng phẩm. Hạng hạ phẩm là những người giả sử không ai làm các công đức mà đã phát tâm vô thượng Bồ đề, truyền tâm niệm Phật A Di Đà, vui mừng tin sâu, không chút nghi ngờ, hết lòng nguyện sanh về cõi cực lạc. Người này mạng chung mộng thấy Đức Phật, cũng được vãng sanh công đức trí huệ kế bậc chung. Nếu có chúng sanh theo pháp đại thừa, đem tâm thanh tịnh hướng về Đức Vô Lượng Thọ, niệm đến 10 niệm, nguyện sanh về cực lạc. Nghe pháp rầm sâu hiểu rốt ráo, chuyên tâm cho đến được một niệm thanh tịnh, phát một niệm nhớ nghĩ đến Đức Phật đó, người này mạng chung thấy Phật A Di Đà như trong chim bao, nhất định sanh về cực lạc, được bất hối chuyển vô thượng Bồ đề. Phẩm 20 năm chánh nhân vãng sanh. Này A Nan, đều có trai nành gái tín nào nghe kinh này được thọ trì đọc tùng bên chép cúng dường, ngày đêm liên tục cầu sanh về cõi cực lạc, phát tâm Bồ đề, giữ các giới cấm bền vững, không phạm lợi ích hữu tình, làm được chút điều lành gì để ban bố cho họ khiến được an vui. Hằng nhớ nghĩ đến Đức Phật A Mi, mau được nghe pháp, vĩnh viễn không thối chuyển. Này nữa A Nan, đều có chúng sanh muốn sanh về nước kia, tuy không siêng năng thiền định, nhưng hết lòng chỉ cân giữ giới, chuyên làm điều lành, nghĩa là không giết hại sanh vật, không trộm cắp, không dâm dục, không nói dối, không theo dệt, không nói lời hung dữ, không nói đâm thọc, không tham lam, không giận hờn, không si mê, ngày đêm nhớ nghĩ Đức Phật A Di Đà ở thế giới cực lạc, có nhiều công đức, nhiều sự trang nghiêm, chỉ tâm quy y, đảnh lễ cúng dường. Người ấy khi mạng chung không kinh sợ, tâm không rối loạn, liền được vãng sanh về cõi cực lạc. Nếu người quá nhiều việc, không thể xuất ra, không rành thu trái giới, nhật tâm thanh tịnh, lúc rảnh rồi yên tĩnh thanh tâm, tuyệt dục bỏ lo lắng, từ tâm tinh tấn, không hờn giận ganh ghét, không tham tiếc keo kiệt, không ân hận hồ nghi, hiếu thuần trung tín, tin sâu lời Phật dạy, tin làm lành đặng phước, phụng trì các pháp như vậy, không được thiếu mất. Suy nghĩ chín chắn, muốn được độ thoát, ngày đêm luôn cầu nguyện được vãng sanh về cõi thanh tịnh của Phật A Di Đà trong 10 ngày 10 đêm, cho đến một ngày một đêm không ngừng nghỉ,
khi màng chung được vãng sanh về cõi nước kia tu đạo Bồ Tát. Những người vãng sanh đều được bất thối chuyển, thân sắc đủ 32 tướng tốt, sẽ được thành Phật. Nếu muốn thành Phật ở một phương còn sáng tối, cầu đạo không ngừng nghỉ, sẽ được kết quả không mất chí nguyện. Này A Nan, do điều đời này nên vô lượng vô số bất khả tư nghị, vô biên thế giới chư Phật Như Lai đều tuyên dương tán thán công đức Phật vô lượng thọ. Phẩm 26 lễ cúng nghe pháp. Này nửa A Nan, chúng Bồ Tát ở 10 phương thế giới muốn đảnh lễ Phật vô lượng thọ ở thế giới cực lạc, đem hương hoa tràng phan bảo cái đến chỗ Phật cung kính cúng dường, nghe giảng kinh pháp và sướng danh ca ngợi sự tuyên dương hóa đạo công đức trang nghiêm của Phật vô lượng, của Phật A Di Đà. Bấy giờ Đức Thế Tôn nói bài kệ tụng rằng: Đông phương các cõi Phật số nhiều như hàng sa trùng Bồ Tát đền lễ vô lượng thọ. Nằm Tây Bắc bốn phương Thường Hà cũng như vậy, thầy chỉ tâm tôn trọng, dâng cúng các chân diệu, phát những lời hòa nhã, ca ngợi đấng tối thắng, cầu cảnh thân thông huệ, chứng nhập sâu pháp môn, nghe được danh hiệu Phật, an lành được lợi lớn. Trong các sự cúng dường, siêng tu không biên trệ, quán cõi thù thắng kia, vi diệu khó nghị bàn, công được rất trang nghiêm, cõi Phật khá khó bằng. Nhân phát tâm vô thượng, nguyện mau thành Bồ Đề. Bấy giờ vô lượng thọ, Kim Dung Hiền mỉm cười, hào quang từ miệng ra, chiếu khắp 10 phương cõi. Rồi xoay chiếu thân Ngài 3 vòng vào đánh Phật. Bồ Tát thấy quang này, liền chứng bất thối chuyển. Tất cả chúng trong hội đều vui mừng hớn hở, lời Phật như sấm vang, tiết bát âm vi diệu. Bồ Tát 10 phương đến, Mi Đà thấu rõ tâm, chỉ cầu cõi nghiêm tần, thọ kế sẽ thành Phật. Biết rõ tất cả pháp như mộng huyễn tiếng vang, trọn đời các diệu nguyện, quyết thành như cực lạc. Biết cõi như ảnh tường, phán tâm thể nguyện lớn, rốt ráo hạnh Bồ Tát đầy đủ các công đức, thành đạt đạo Bồ Đề, thọ ký sẽ thành Phật. Thông đạt các pháp tánh, hết thảy không vô ngã, chuyên cầu tình cõi Phật, quyết thành như cực lạc. Nghe pháp vâng phục hành, đạt đến chốn thân tình, tất được vô lượng tôn, thọ ký thành chánh giác, thủ thắng vô biên cõi. Do nguyện lực Mi Đà, nghe danh cầu vàng săn, đến bậc bất thối truyền, lập thành nguyện Bồ Tát, nguyện cõi này không khác. Khắp đồ hết thầy chúng đều phát tâm Bồ Đề, bỏ thân luân hồi rồi đều được lên bờ giác, phụng sự vạn ức Phật, giáo hóa khắp các cõi. Kính vui mừng trở về cõi an dưỡng cực lạc. Phẩm 27 cá thắng Phật đức. Này A Nan, Bồ Tát ở cõi cực lạc nhờ oai thần của Phật, trong quảng bữa ăn đi lại vô biên cõi Phật trong 10 phương, khắp 10 phương để cúng dường những hoa hương tràng phan, đủ các thứ chân bảo thủ thắng trên tay, thế gian không thể có để cúng dường chư Phật và chúng Bồ Tát. Nếu muốn rải hoa liền trên không trung, các hoa hiệp lại thành một lồng hoa tròn lớn, có trăm ngàn sắc sáng.
mỗi sắc có hương thơm khác nhau, tỏa ngát muôn phương, đài hoa nhỏ đủ 10 gió tuần. Cứ vậy lớn dần trùm khắp 3.000 thế giới, theo đó trước sau thứ lớp ẩn hiện. Nếu không có ai cúng hoa mới thì hoa cũ không rơi xuống lơ lửng trên không, vang tiếng nhạc vi diệu tán thán Phật đức. Trong lát trở về bổn quốc tụ họp tại giảng đường thất bảo, nghe Phật vô lượng thọ rộng ràng diệu pháp, tâm ý thông triệt vui mừng đại ngộ. Lại có gió thơm thổi hàng cây báu phát âm thanh vi diệu vô lượng hương thơm, theo gió bay khắp bốn phương, theo những ý nguyện cúng dường không dứt. Trừ thiên niệm 100.000 hóa hương vạn thứ kỹ nhạc đến cúng dường Phật và chúng Bồ Tát Thánh Văn. Chư thiên trước sau qua lại hứng hở vui mừng, là do sức oai thần bổ nguyện của Phật vô lượng thọ và đã từng cúng dường các đức Như Lai, khó khăn lành tương tục, không giảm thiếu, khéo tu tập, khéo nhiếp thủ, khéo thành tựu vậy. Phẩm 28 Đại Sĩ Thần Quang. Này A Nan, chúng Bồ Tát tại cõi Phật đó nghe thấy hết khắp cả không gian và thời gian, biết hết tâm ý thiện ác, lời nguyện cầu, khi nào được thoát ly lục đạo, được khai ngộ, được vãng sanh của chư thiên nhân loại, cho đến các loài bò bay sòn đồng. Chúng thanh văn ở cõi Phật kia có thân sáng 8 thước, ánh sáng của Bồ Tát chiếu xa 100 do tuần. Có 2 vị Bồ Tát tôn quý bậc nhất, oai thần và ánh sáng chiếu khắp 3.000 cả ngàn thế giới. Tôn giả nan thưa Phật: Bạch Đức Thế Tôn, 2 vị Bồ Tát ấy danh hiệu là gì? Phật nói: một vị tên là Quán Thế Âm, vị thứ hai tên là Đại Thế Chí. 2 vị Bồ Tát này khi còn ở cõi Ta Bà tu hạnh Bồ Tát, được sanh về cõi Cực Lạc, thường ở hai bên tả hữu Phật A Di Đà, muốn đến 10 phương vô lượng cõi Phật liền đến. Hiện ở thế giới này làm nhiều sự lệch lạc, những trai lành gái tín ở thế gian, nếu có tai nạn ngặt nghèo hoảng sợ, chỉ cần hướng tâm về Bồ Tát Quán Thế Âm thì không có nạn gì mà không được cứu thoát. Phẩm 29 Nguyện lực hoàng sâu. Này A Nan, tất cả Bồ Tát ở cõi Phật ấy, hoặc hiện tại hay vị lai, đều sẽ rút ráo được nhất sanh Bồ Xứ, chỉ trừ phát đại nguyện vào trong sanh tử để độ quần sanh, làm sư tử hỏng, mặc áo giáp, làm những công đức trang nghiêm cho thể nguyện của mình. Tuy sanh trong đời ác vũ trược thì hiện đồng loài cho đến thành Phật, không thọ ác thủ, sanh ở nơi nào đều biết rõ túc mạng ý của Đức Phật vô lượng thọ, muốn độ thoát tất cả chúng sanh khắp 10 phương thế giới, sanh về cõi Cực
lạc đạt đến niết bàn. Đà Nam Bồ Tát thì quyết trắc thành Phật, đã thành Phật rồi trở lại giáo hóa độ thoát truyền truyền không nghỉ. Thành Văn Bồ Tát chúng sanh về cõi Phật đó đạt đến niết bàn, chứng quả Phật số nhiều không thể tính được. Trong cõi Phật đó chỉ có một pháp, không có tăng thêm. Vì sao vậy? Ví như biển lớn là vua, các dòng nước chảy vào biển cả, nước trong biển ấy cũng không thêm bớt. Cõi Phật A Di Đà vĩnh viễn rộng lớn, sáng đẹp, an lạc hơn cả vô số cõi Phật trong 10 phương. Ấy là do sự phát nguyện cầu đạo tích công lũy đức khi còn làm Bồ Tát, ân đức bố thí của Phật vô lượng thọ. Khắp 10 phương không cùng cực, sâu rộng không lường, không thể nói hết được. Phẩm 30 Bồ Tát tu trì. Này A Nan, thiền định trí huệ thần thông oai đức các vị Bồ Tát trong cõi Phật đó đều viên mãn. Mà tạng chư Phật rất sâu xa rốt ráo sáng tỏ, điều phục các căn thần tâm nhu nhuyễn, thâm nhập tránh huệ không còn dư tập. Thật hành theo lời Phật dạy, hành thật giác chi, tu ngũ nhãn rõ biệt chân đế, đạt cả tục đế, nhục nhãn thì so đo. Thiên nhãn thấy thông suốt, pháp nhãn thấy biết than trần, huệ nhãn biết rõ chân không, Phật nhãn đầy đủ công năng, biết rõ pháp tánh, biển tai tầm tri, từ tại vô ngại, biết rõ vô biên phương tiện ở thế gian, nói đúng chân đế, hiểu sâu nghĩa lý, cứu độ các hữu tình, diện nó trán pháp vô tướng vô vi, vô phược vô thoát, vô phân biệt, xa lìa điên đảo, đối vật thọ dụng, không có tư tưởng chiếm giữ. Đi khắp cõi Phật, không ưa, không chán, không mong cầu, cũng không chấp trước, cũng không có tưởng oán hận đây kia. Vì sao vậy? Các vị Bồ Tát đối với chúng sanh có tâm đại từ bi, đại lợi ích, xa lìa chấp trước, thành tựu vô lượng công đức, dùng chân thật trí thấu rõ các pháp là như biết rõ phương tiện giảng giải về tử đế, không thích học thuyết thế gian, thích luận trách pháp, biết tất cả pháp đều không tịch, tập khí phiền não chướng và sở chi chướng đều dứt sạch. Ở trong ba cõi bình đẳng xuyên tu, cứu cánh nhất thừa, đến bờ giải thoát, quyết dứt lưỡi nghi, chứng vô sở đắc, dùng phương tiện trí, tăng trưởng hiểu biết, an trụ thần thông, được nhất thừa Phật quả, không nhờ vào người khác. Phẩm 31 Công đức chân thật. Trí huệ uyên thâm như biển cả, bồ đề cao rộng như tu di, thân sáng chói như nhật nguyệt, tâm trong trắng như tuyết sơn, nhận nhục như đất bằng, bình đẳng tất cả, thanh tịnh như nước, rửa sạch trần cấu, hừng hực như lửa, đốt hết phiền não, không chấp trước như gió, không gì chướng ngại, pháp âm như sấm vang, thức tỉnh kẻ chưa giác, mưa pháp cam lộ, thẩm nhuần chúng sanh, thênh thang như hư không, bao dung tất cả, thanh tịnh như hoa sen, lìa xa ô nhiễm, như cây ni câu tre khắp rầm rải, như chùy kim cang phá tan tà chấp, như núi thiết phi tà ma ngoại đạo không lay chuyển được. Tâm chánh trực khéo giỏi quyết định, luận pháp không chán, cầu pháp không mỏi mệt, giới như lưu ly trong ngoài sáng sạch, pháp nói điều gì đều làm cho người vui tín phục, đánh chống pháp lập pháp tràng, sáng huệ nhật
phá si ám, thuần tình ôn hòa, tịch định an nhiên, làm đại đạo sư, điều phục tự tha, dắt dẫn quần sanh. Xả bỏ ái trước, xa hẳn ba độc, tung dung tự tài, nhân duyên nguyện lực, phát sanh thiền căn, phá diệt ma quân, tôn trọng cúng dường chư Phật, đèn sáng cho thế gian, ruộng phước tối thắng, áng lành tốt bậc, khám thọ cúng dường, hiền hách hoan hỷ, mạnh bào không sợ sệt, thần tướng đẹp đẽ, công đức biển tài đầy đủ, trang nghiêm không ai sánh được, thường được chư Phật khen ngợi, Bồ Tát rốt ráo các ba la mật, an trụ vào tam ba địa, bất sanh bất diệt, giáo hóa khắp nơi, các với hàng như thưa: A Nan, ta nay được nói chân thật công đức, các hàng Bồ Tát ở thế giới cực lạc kia tất cả đều như vậy. Nếu nói rầm ra trải trăm ngàn vàng kiếp cũng không hết được. Phẩm 32, thọ lạc không cùng tận. Phật bảo Di Lặc Bồ Tát và thiên nhân, công đức trí huệ của Thanh Văn Bồ Tát ở cõi Đức Phật vô lượng thọ không thể nói hết được. Cõi nước cực lạc kia với diệu an lạc thanh tịnh như vậy, hả còn phương pháp nào hơn niệm Phật cầu sanh tịnh độ, tự nhiên thành tựu xuất nhập cúng dường, quảng cân tu đạo, pháp hy viên toàn, trí huệ sáng suốt, tâm không thối chuyển, ý không dài đái, ngoài hiện an nhàn, trong lại tinh tấn, dùng cách trùm cả thái hư, đạt đến trung đạo, trong ngoài tương ưng, tự nhiên nghiêm chỉnh, hành động tránh trực, thân tâm khiết tịnh, không tham nhiễm ái, trí nguyện cương định, không tăng chẳng dám cầu đạo hòa tránh, không bị tà tâm khuyên đảo, tuân lời Phật dạy, quyết không trái phạm. Nếu đã quyết tâm thì phải kiên trì, không nghĩ gì khác, không lo nghĩ ưu buồn, an nhiên vô vi, tâm rộng như không, không lập một pháp, bình thản không tham dục, tròn thành thiện nguyện, dốc lòng cầu tiến, từ bi ái mẫn, lễ nghĩa gồm đủ, xử lý viên dung, đạt đến giải thoát từ tánh bản nhiên, hoàn toàn thân tịnh, trí nguyện vô thượng, thân tâm tịch định an lạc, ổn nhiên tâm khai, đạt lý giác ngộ triệt đề, thấy được thật tướng các pháp bản thể vũ trụ, quang sắc xen nhau, tất cả chỉ là như biển truyền vô cùng, uất đan việt thành thất bảo, lâm rõ vạn vật sáng sạch hiền lộ, tốt đẹp vô cùng, không gì sánh được, rõ ràng, không trên dưới, thông suốt, không ngàn mé. Vậy phải hết sức siêng năng tinh tấn tu tập, quyết chắc được vãng sanh về cõi thánh tình của Phật A Di Đà. Chấm dứt năm thủ, đóng kín ác đạo, đạt đạo không khó, vãng sanh hạ lại không được sao? Cõi kia không trả nẻ, theo tự nhiên, bỏ tất cả như không, siêng năng niệm Phật cầu sanh quyết đến cực lạc, thọ mạng an lạc không cùng hạ lại, tham đắm thế sự toàn là vô thường sầu khổ cả. Phẩm 33, khuyến rũ sách tấn. Người đời vì sự tranh đua nên sống trong cảnh thô bạo, khổ cực nhọc thân làm lụng để tự cung cấp tôn quý ti tiền. Nghèo khổ giàu sang, lớn nhỏ trai gái phải lao tâm khổ trí, suy nghĩ lo toan, không nhà lo nhà, quyến thuộc tài vật, có hoặc không cũng no, có rồi còn thiếu, muốn sao cho bằng người. Nên ít muốn vừa đủ, lại còn lo sợ vô thường, nước lửa trộm cướp, oan gia trái chủ, lừa thiếu nước chìm, tiêu tan sạch sẽ, tâm ý khư khư không chịu buông xả, màng chung
Hết thở không ai tránh khỏi, nghèo giàu như nhau, sầu khổ trăm mối. Thế nên ở đời cha con anh em, vợ chồng thân thuộc nên thương kính nhau, không nên ghét giận nhau, có không nên thông cảm nhau, không nên tham tiếc, nói năng hòa nhã, đừng chống đối nhau. Hễ có tranh cãi liền sanh giận dữ, thanh oán thù nhiều kiếp về sau. Sự việc ở đời đem nhiều khổ lụy, tuy chưa gặp phải gặp có ý tưởng ngăn trừ. Có người vì ái dục nên phải sống chết, qua lại sáu lẹo, tự chịu khổ vui. Không ai thay thế được lành sự biến hóa, theo đó đi thọ sanh không đồng, tù học không hạn kỳ, lúc còn cường tráng sao không nỗ lực tu tập. Đời đến lúc nào người đời không biện biệt được tốt xấu, các khung họa phước thần trí ngu muội, lại theo các giáo điều khác liên tiếp điên đảo, nguồn gốc vô thường mê mờ không chịu suy xét, chẳng tin kinh pháp không biết lo xa, say mê giận hờn tham đắm tài sắc, tròn trắng ngừng nghỉ thật đáng thương thay. Đời trước ngu muội không biết đạo đức, không ai chỉ bảo, đâu có lạ gì. Sanh tử luân hồi, thiện ác báo ứng, đều chẳng tin tưởng, cho là không có. Từ thứ nhìn này, lào cha khóc con khóc cha, anh em vợ chồng than khóc lẫn nhau. Một đời sanh tử tiền đưa thương tiếc, buồn thương trói buộc không sao dại nổi, nghĩ nhớ ân sâu không ngoài tình dục. Sao chẳng suy cùng xét kỹ, chuyên tâm hành đạo, khi tuổi già mạng hết không biết làm sao. Kẻ mê thì nhiều, người ngộ đạo rất ít, phần nhiều ôm lòng giết hại, ác khí tràn đầy, làm điều hư dối, trái ngược trời đất, mặc tình tạo tội, khi mạng sống hết đọa vào ác đạo, không biết ngày ra. Các ngươi phải nghĩ kỹ xa lìa điều ác, siêng làm việc lành, ái dục vinh hoa không thể giữ mãi, đều phải ly biệt chẳng có vui gì, nên phải siêng năng tinh tấn, cầu sanh về cõi an lạc, được triệu về sáng suốt công đức thù thắng. Đừng theo tâm tham dục cô phủ kinh giới, uổng phí đời sau. Phẩm 34, tâm được mở sáng. Ngài Di Lặc Bồ Tát bạch rằng: bạch được Thế Tôn, lời Thế Tôn rất dày, rất sâu, rất đúng. Nhờ ơn đức từ bi dài thoát ưu khổ, Phật là đấng pháp vương tôn quý siêu việt trong hàng thánh. Quang minh vô tận, trí huệ không cùng, đào sơ cấp cả trời người. Ngày nay được gặp Phật, lại được nghe hồng danh vô lượng thọ, tâm trí được sáng tỏ, rất là vui mừng. Phật bảo Di Lặc Bồ Tát: kính Phật là điều đại thiện, niệm Phật quan trọng hơn, giúp cắt hết lưới nghi, dứt hết ái dục, lấp hết nguồn ác, đi khắp ba cõi không bị chướng ngại, khai thị chánh đạo, độ người chưa độ. Các ngươi phải biết, chúng sanh mười phương nhiều kiếp đến nay, luân chuyển trong năm đường, sầu khổ không dứt. Sanh đã là khổ, già cũng khổ, bệnh càng khổ hơn, chết rất là đau khổ, hôi thối bất tịnh, không có gì vui. Lên quyết cắt đứt, tài trừ tâm xấu, nói năng hành động thành tính trong ngoài hợp nhất, trước tự độ mình lại ra độ người.
hết lòng cầu nguyện, chứa nhóm căn lành, chỉ cần tinh tấn, khó nhọc một đời, ngắn ngủi về sau, đưa sanh về cõi vô lượng thọ an vui vô cùng, vĩnh viễn dứt sạch sanh tử, không còn khổ hoạn, thọ mạng ngàn vạn kiếp tự tại tùy ý, nên phải tinh tấn cầu đạt. Tâm nguyện không được nghi ngờ, như còn chút nghi hoặc, sẽ sanh về cung điện thất bảo. Ở biên địa của nước Cực Lạc, chiều các tai ách trải qua 500 năm, Ngài Di Lặc bạch Phật: bạch Đức Thế Tôn, chúng con xin vâng lời Phật dạy, chuyên cần tu học. Y giáo phụng hành, không dám có lòng nghi ngờ. Phẩm 30 năm trượt thế ác khổ, Phật bảo Di Lặc: các ngươi sanh trong đời này tâm ý tránh trực, không làm điều ác, đó là có đức hạnh lớn. Vì sao vậy? 10 phương thế giới của chư Phật thiện nhiều ác ít, rất dễ khai hóa. Chỉ có thế gian 5 ác trược này rất là cực khổ. Ta này thành Phật ở đây để giáo hóa quần sanh, bỏ 5 điều dữ, dứt 5 sự thống khổ, nìa 5 sự thiêu đốt, điều phục tâm ý, khiến làm 5 điều lành, phước đức được thành tựu. Những gì là 5? Điều thứ nhất, các loài chúng sanh ở thế gian thích làm điều ác, mạnh hiếp yếu, chèn ép nhau, tàn sát tổn hại, ăn nuốt lẫn nhau, không biết làm lành để chịu hậu quả, nên có kẻ cùng khổ, cô độc, câm điếc, đuôi ngòm, si ác, ngông cuồng, là do đời trước không tin đạo đức, không chịu làm lành, những hàng tốt quý hào phú hiền, minh trường già, trí dũng tài cao, là do biết từ ái hiếu thuần, tu thiền tích đức từ đời trước. Khi còn sanh tiền đã làm sai trái, sau khi mạng chung vào trốn u minh, truyền thọ thân hình sanh vào các nẻo, nên có địa ngục, súc sanh, vì như lao ngục. Ở thế gian có cực hình kịch khổ, thân thức tuy tôi đã tạo, mà thọ mạng có dài ngắn theo nhau trả báo. Tội ác chưa hết, lại tiếp tục chịu tội, xoay vần nhiều kiếp không thôi, rất khó giải thoát, khổ thống không thể nói hết được. Ác đạo tuần hoàn, cảm ứng tự nhiên, tuy không báo ứng tức thời, nhưng tiền ác trung quy vẫn phải chịu quả báo. Điều thứ hai, nhân loại thế gian không theo pháp luật, hoàng dâm thái quá, mặc tình phóng túng, trên thì không minh, tài vì không chính, hãm hại oan uổng, tổn hại trung lương, tâm miệng khác biệt, mưu toan nhiều bề, trong ngoài dối trá, giận dỗi ngu si, muốn lợi về mình, tham lam không chán. Lợi hại được thua, oán giận thành thù, tan nhà mật mả, không xét trước sau, giàu có keo kiệt, không chịu bố thí, trật chứa cho đầy, nhọc tâm khổ thân, đến khi màng chung, không đem được gì, thiện ác họa phước, tùy nghiệp thọ sanh, hoặc sanh vào nơi sung sướng, hay vào trúng khổ độc. Thấy người làm lành lại còn hủy báng, không chỉ bắt trước, thường nghĩ trộm cắp, rình đoạt của người, tiêu phá hết rồi lại đi tìm nữa, chết đọa vào 3 đường ác, chịu vô lượng khổ, xoay vần nhiều kiếp, rất khó ra khỏi. Đau khổ vô cùng. Điều thứ ba, người đời nương nhau mà sống, còn trong trời đất
thọ mang chẳng được là bao, kẻ bất lương tâm không chính định, ôm lòng tà ác. Luôn nghĩ dâm dục phiền não tràn, hông thái độ tà ngụy, buông lung hao tổn tài sản, làm điều phi pháp. Ai cầu xin gì cũng không chấp thuận, lại còn tụ bè kết đảng, hưng binh gây chiến, đánh cướp giết hại, chiếm đoạt bức hiếp, tru cấp cho vợ con no thân hưởng lạc, khiến người chán ghét no lắng khổ cực, tạo nhiều tội ác chết vào tâm đồ, chịu vô lực khổ qua lại nhiều kiếp, khó được giải thoát, khổ đau khôn xiết. Điều thứ tư, người ta ở đời không chịu tu thiền, nói dối, nói lời hung dữ, nói đơm thọc, nói thêu dệt, ganh ghét người lành, hãm hại người hiền, bất hiếu với cha mẹ, khinh màn sư trưởng, chẳng thân tính với bằng hữu, từ cao từ đại, cho mình có lý, cậy mình ỷ thế, lấn hiếp mọi người, mong người kính nể. Không biết hổ thẹn, ôm lòng kiêu mạn, khó thể giáo hóa, nhờ chúc phước đức từ đời trước, đời này làm ác, phước đức mất hết, thọ mạng hết rồi, các điều ác bao vây, oán cừu dẫn dắt, không sao tránh khỏi. Chỉ việc tiến vào vạc lửa, thân thể tan nát, tâm thần thống khổ, bây giờ ăn năn thì đã muộn rồi. Điều thứ năm, người đời phóng túng lười biếng, không chịu làm lành, tu sửa thân tâm, cha mẹ khuyên bảo, ngang trái chống đối, như là oan gia. Phụ bạc ân nghĩa không chút báo đền, phóng túng lêu lầm, rượu chè xa hoa, đần độn bướng bỉnh, chẳng chút lễ nghĩa, không thể can gián, giao tiếp lục thân quyến thuộc, không chút ân tình, không nhớ ơn cha mẹ, không đói nghĩa thay cho bằng hữu, chỉ lo cho tự thân, không được một điều lành, không tin Phật Pháp, không tin sanh tử thiện ác, muốn hại hiền nhân, phá hoại Phật Pháp, ngu si mông muội, từ cho thông minh, không biết từ đâu sanh đến, chết sẽ đi về đâu, bất nhân bất thuận, lại muốn trường thọ, thương xót khuyên bảo, lại không chịu nghe, cô hơi khản tiếng cũng thành vô ích. Tâm ý cố chấp, không chịu thấu hiểu, mạng chung cận kể hối tiếc, đã không tu thiện. Đến khi nhắm mắt ăn năn hối hận, sao còn kịp nữa. Trong vũ trụ, năm đường phân minh, thiền ác báo ứng, hòa phước đành rằn, thân tự chịu lấy, không ai thấy được. Người thiện làm lành thì từ cảnh sướng đến cõi sướng, từ sáng vào sáng. Người ác làm ác, từ cảnh khổ vào cõi khổ, từ tối vào chỗ tối. Ai hay biết được. Chỉ có Đức Phật biết rõ khai thì chỉ dạy, người tuấn hành rất ít nên sanh tử không thôi, ác đạo không dứt. Người đời tạo ác như thế nên tự nhiên có ba đường ác, chịu vô lượng khổ xoay vần nhiều kiếp, không có hạn kỳ ra khỏi, khó được giải thoát, đau đớn không thể nói được. Do vậy nên có ngũ ác, ngũ thống, ngũ thiêu, như lò lửa lớn thiêu đốt thân người. Nếu từ nhất tâm giữ ý, đoan thân chánh niệm, ngôn hành tương xứng, chí tâm làm lành, không làm việc ác,
thì được độ thoát, đầy đủ phước đức, được trường thọ đến đạo Bồ Đề. Đây là 5 điều đại thiền. Phẩm 36 báo lược khuyên lơn Phật bảo Di Lặc Bồ Tát: những ngũ ác ngũ thống, ngũ thiêu đó truyền tiếp cho nhau. Nếu phạm tội, tất phải vào ác đạo, hiện đời sẽ bị bệnh hoàn tai ương, cầu sống không được, cầu sẽ không xong. Để cho người đời thấy sự chiêu cảm đó mà chúng không đọa vào 3 đường ác, thống khổ quá lắm, từ bị thiêu đốt, cùng kết oán thù, tàn hại lẫn nhau, tạo một tội nhỏ lần thành to lớn. Do tham nắm tài sắc không chịu bố thí, muốn khoái lạc bản thân không chịu phản tịnh, si ám thúc giục trách nợ về mình, phù quý vinh hoa đương thời vừa ý, không chịu nhẫn nhìn, không chuyên tu thiền, không bao lâu uy thế theo đó tiêu diệt, nghiệp lực an bài. Báo ứng tự nhiên, dù có lo lắng hoảng hốt cũng phải vào 3 ác đạo. Xưa nay như vậy, đau khổ lắm thay. Các ngươi được giáo pháp của chư Phật chỉ dạy phải suy nghĩ chín chắn, từ ghi nhớ kỹ, trọn đời không được biếng chế, kính Phật trọng hiền, lương thiện từ bi, cầu thoát 3 cõi, dứt sạch cục sanh tử, lìa hẳn lo sợ thống khổ tam đồ. Thế nào gọi là hành thiện bậc nhất? Phải tự tình tâm, tránh thân, tai mặt mũi miệng đều phải đoan tránh, thần tâm thánh tịnh, cùng thiện tương ưng. Đừng theo thể dục, không phạm điều ác, ngôn sắc hòa diệu, thân hành chuyên cần, hành vi cử chỉ bình tĩnh từ tốn, vội vàng hấp tấp, không suy xét chín chắn, sẽ hư hỏng, hối hận về sau, uổng phí một đời. Phẩm 37 như nghèo đặng của báu, các ngươi đã trồng nhiều các lần, phải nhẫn nhục tinh tấn, đừng phạm cấm giới, tử tâm chuyên nhất, thanh tịnh trai giới, tu một ngày một đêm ở cõi Ta Bà, hơn làm lành ở cõi vô lượng thọ cả 100 năm. Tại sao vậy? Cõi nước của Đức Phật đó đều hành thiện tích đức, không có một chút ác. Tu thiện ở Ta Bà 10 ngày đêm hơn làm lành ngàn năm ở cõi Phật khác. Tại sao vậy? Vì cõi nước Phật ở phúc khác thì phước đức tự nhiên có, không có duyên để làm ác. Chỉ có thế giới Ta Bà này thiện ít ác nhiều, toàn là khổ độc, chưa từng ngừng nghỉ. Ta vì thương các ngươi nên đã hết lòng chỉ dạy thao cho kinh pháp. Vậy phải nhớ giữ tôn hành, tôn ti nam nữ, quyến thuộc bằng hữu, chỉ bảo lẫn nhau, cùng nhau kiểm điểm, hòa thuận đạo nghĩa, hoan hỷ từ hiếu. Nếu có sai phạm phải tự hối cải, bỏ ác làm lành, sáng nghe tối sửa, phụng trì kinh giới, như nghèo được của, sửa xưa tu nay, gột rửa thân tâm, tự nhiên cảm ứng, được như sở nguyện. Khi Phật còn tại thế, cuộc ấp tôn trang đều được quả độ thiên hạ, hòa thuận nhật nguyệt trong sáng, mưa thuận gió hòa, tái dịch không khởi, cuộc thời dân an binh đao vô dụng. Nhân đức hưng vượng, giữ gìn lệ nghĩa, nước không trộm cướp, không có oán, tặc mảnh không hiếp yếu, đều được an lành. Ta thương các ngươi còn hơn cha mẹ thương con. Ta nay làm Phật đời này, ở đời này chỉ rõ điều lành, điều giữ dứt khổ sanh tử, được 5 điều thiện nên trốn an lạc vô vi. Khi ta nhập niết bàn, kinh điển lần lần diệt mất,
nhân dân gian trái làm nhiều điều ác, thiêu ngũ thống, về lâu sau càng làm ác nhiều thêm nữa. Cả người nên khuyên bảo nhau như lời Phật dạy, không được tái phạm. Ngài Di Lặc Bồ Tát chắp tay thưa rằng: bạch Đức Thế Tôn, người đã khổ như vậy, Phật đều từ bi thương xót, độ thoát tất cả. Còn xin nghe lời ân cần dạy bảo của Thế Tôn, không dám sai trái. Phẩm 38. Lễ Phật Hiền Ánh Sáng. Được Phật bảo tôn giả: A Nan, nếu ngươi muốn thấy Đức Vô Lượng, Thanh Tịnh, Bình Đẳng, Giác và các Bồ Tát A La Hán vân vân ở cõi nước đó, nên đứng dậy quay mặt về phương Tây, hướng mặt trời lặn, cung kính đảnh lễ xưng niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Tôn giả A Lan liền từ chỗ ngồi đứng dậy, mặt hướng về phương Tây, chắp tay đảnh lễ bạch rằng: bạch Đức Thế Tôn, con này nguyện được thấy Đức Phật A Di Đà ở thế giới cực lạc, cúng dường phụng sự, vun trồng các căn lành. Khi vừa đảnh lễ, liền thấy Đức Phật A Di Đà dùng nhan nguy nguy, sắc tướng trang nghiêm, quang minh rực rỡ, cao lớn vượt trên tất cả thế giới. Lại nghe chư Phật Như Lai khắp 10 phương thế giới xưng dương tán thán vô lượng công đức vô ngại vô cùng của Đức Phật A Di Đà. Tôn giả A Nan bạch Phật: bạch Đức Thế Tôn, cõi Phật thanh tịnh kia rất hiếm có nguyện mong được sanh về cõi đó. Được Thế Tôn nói: những người được sanh về cõi đó đã từng thân cận vô lượng Đức Phật, nhiều thiền căn phước đức. Ngươi muốn sanh về cõi đó thì phải nhất tâm quy y mong cầu. Vừa nói lời ấy xong, trên tay Đức Phật A Di Đà liền phóng ra vô lượng tia sáng chiếu khắp thế giới chư Phật. Cõi nước chư Phật thấy đều hiện rõ ở trước mắt, do quang minh thanh tịnh thù thắng của Đức Phật A Di Đà, nên ở thế giới này như Hắc Sơn, Tuyết Sơn, Kim Cang, Thiết Vi, các núi lớn nhỏ, sông suối, rừng cây, cung biển của trời người, tất cả cảnh giới đều sáng rõ như mặt trời mọc chiếu sáng khắp thế gian, cho đến địa ngục ngạ quỷ, hang hố thảy đều sáng rõ, đồng một màu sắc như thời kiếp thủy tai, nước tràn đầy cả vạn vật chìm ngập, thăm thẳm mênh mông, chỉ toàn là nước. Quang minh của Phật chiếu khắp như vậy, tất cả quang minh của Thanh Văn Bồ Tát đều bị lu mờ bởi ánh hào quang sáng chói rực rỡ của Đức Phật. Hàng từ chúng trong đây, Thiên Long Bát Bộ, người và phi nhân vân vân, đồng thấy các sự trang nghiêm của thế giới cực lạc. Đức Phật A Di Đà ở trên tòa cao, oai đức nguy nguy, tướng hào quang minh. Các hàng Thanh Văn Bồ Tát cung kính vây quanh, như núi Tu Di đứng giữa biển cả. Thân Phật sáng rõ, chiếu diệu thanh tịnh bình chánh, không có tạp uế và hình loại quái dị, chỉ có các thứ báu trang nghiêm, thánh hiền trung ở. Tôn giả A Nan và các chúng Bồ Tát vân vân đều rất vui mừng hớn hở đảnh lễ năm vóc sát đất, xưng niệm Nam Mô A Di Đà Tam Biểu Tam Phật Đà chư thiên và chúng nhân, cho đến
loài bò bay xuân đồng đều thấy hào quang ấy cả. Những kẻ bệnh khổ được hết bệnh khổ, những kẻ sầu não được giải thoát, thầy đều có từ tâm làm lành. Vui mừng sung sướng những nhạc khí như chuông khánh, cầm sắt không hầu, không đánh từ chối. Chư thiên và nhân dân trong các cõi Phật khác đều đem hoa hương đến giữa hư không, rải sùng cúng dường. Bây giờ thế giới cực lạc ở phương Tây cách xa cả trăm ngàn vô lượng ức cõi nước, nhờ oai lực của Phật mà thấy rõ như ở trước mắt, như được tình thiên nhãn thấy như khoảng 8 thước. Đại chúng ở cõi cực lạc lại như vậy, đều thấy Đức Thích Ca Như Lai ở thế giới Ta Bà này, và chúng tỳ kheo vây quanh nghe pháp. Phẩm 39 từ thị thuật chỗ thấy. Bây giờ Đức Phật bảo tôn giả A Nan và Từ Thị Bồ Tát rằng: các ông có thấy cung điện nầu cát ao hồ, rừng cây khắp cả, vi diệu trang nghiêm ở thế giới cực lạc không? Các ông có thấy chư thiên ở cõi dục, cõi sắc, cho đến cõi trời sắp cúc cánh, đem hoa hương cúng dường khắp cõi Phật không? Tôn giả A Nan bạch rằng: bạch Đức Thế Tôn, chúng còn nhìn thấy. Các ông có nghe tiếng lớn của Đức Phật A Di Đà truyền khắp tất cả thế giới để giáo hóa chúng sanh không? Tôn giả A Nan bạch rằng: bạch Đức Thế Tôn, chúng con có nghe. Đức Phật bảo: các ông có thấy chúng tình hành ở cõi cực lạc, nương nơi cung điện, đi khắp 10 phương, cúng dường chư Phật mà không bị trở ngại không? Và thấy họ liên tục niệm Phật không? Lại có các loài chim bay giữa hư không, tiếng họ thánh thót, đó là do Đức Phật biến hóa ra không? Ngài Từ Thị Bồ Tát bạch rằng: bạch Đức Thế Tôn, như lời Đức Thế Tôn nói, chúng con đều thấy cả. Đức Phật bảo Di Lặc rằng: nhân dân ở nước đó có thai sanh nữa, ông có thấy chăng? Ngài Di Lặc bạch rằng: bạch Đức Thế Tôn, con thấy người thế giới cực lạc ở trong thai như ở trong cung điện cõi dạ ma thiên. Lại thấy chúng sanh ngồi kiết già ở trong hoa sen, tự nhiên hóa sanh. Do nhân duyên gì, nhân dân ở cõi ý đó có hạng thai sanh, hạng hóa sanh. Phẩm 40 biên địa nghi thành. Đức Phật bảo ngài Từ Thị: nếu có chúng sanh do tâm nghi hoặc làm các công đức, nguyện sanh về cực lạc, không rõ Phật trí, bất tư nghị trí, bất khả xứng trí, đại thừa quảng trí, vô đẳng vô luân tối thượng thắng trí. Đối với các trí này nghi ngờ không tin, nhưng vì tin tội phước mà tu tập hạnh lành, nguyện sanh về cực lạc. Lại có chúng sanh chứa nhóm thiện căn, mong cầu Phật trí, phổ biến trí, vô đẳng trí, oai đức quảng đại, bất tư nghề trí. Đối với các lành không sanh lầm tin, ý chí còn do dự đối với sự vãng sanh cõi Phật thanh tịnh, không có tinh chuyên, nhưng vì liên tục nhớ nghĩ không thôi, kết thành thì nguyện cũng được vãng sanh. Do những nhân duyên ấy, những nhân duyên đó, những hạng người này tuy được sanh về cực lạc, nhưng không thể đến thẳng cõi Đức Phật vô lượng thọ được, chỉ đến biên giới cõi Phật ở trong thần thật bảo thôi.
Không phải được Phật muốn như vậy, mà vì chính họ tạo nên tâm đến đó vậy. Ở đó cũng có ao sen thất bảo, tự nhiên thọ thân, ăn uống sung sướng như cõi trời đáo lời. Nhưng ở trong thành đó không thể ra khỏi nhà ở trên đất, không thể tùy ý cao lớn. Ở đó 500 năm không thấy Phật, không nghe được Pháp, không thấy Thánh chúng Bồ Tát. Thành văn trí huệ không sáng suốt, biết kinh Pháp lại ít, tâm không mở mang, ý không vui vẻ, nên ở đó gọi là thai sanh. Nếu có chúng sanh tin rõ Phật trí cho đến thắng trí đại, đoạn trừ nghi hoặc, gieo các thiện căn, làm các công đức, chỉ tâm hồi hướng, nên được hóa sanh ngồi cái già trong hoa thất bảo, khoảnh khắc được thân tướng quang minh, công đức trí huệ thành tựu đầy đủ như các bậc Bồ Tát vậy. Di Lặc Bồ Tát phải biết hàng hóa sanh đó có trí huệ thủ thắng hạng thái sanh kia. Trong 500 năm không thấy tam bảo, không biết phép tắc của Bồ Tát, không được tu tập công đức, không có nhân duyên cúng dường Phật vô lượng thọ. Phải biết hạng người này do đời trước không có trí huệ, sanh tâm nghi hoặc mà ra. Phẩm 41 hoặc tần kiến Phật. Thì như chuyển luân thánh vương có 7 ngục báu để giam những vương tử nào mắc tội. Trong đó cũng có lầu, các cung điện, màn báo, giường báo, lan can, cửa sổ, giường ghế, trang sức quý báu, ăn uống, y phục được cấp dưỡng như chuyển luân thánh vương, nhưng bị trói chân bằng xích vàng. Các tiểu vương tử này có thích ở nơi ấy không? Ngài Từ thì Bồ Tát bạch Phật: bạch Đức Thế Tôn, dĩ nhiên không vui thích khi họ bị giam cầm, không được tự do, chỉ muốn tìm đủ mọi cách để được ra khỏi ngục, lại cầu mọi thế lực cận thần giúp xin, nhưng cũng không tọa ý bao giờ truyền luân thánh vương bằng lòng mới được giải thoát. Này Di Lạc, các chúng sanh này cũng lại như vậy, vì có một trí công bằng đã trí đối với thiền can thiếu lầm tin sâu, do nghe danh hiệu Phật mà phát tâm tin thôi. Tuy sanh về cõi cực lạc ở trong hoa sen, nhưng không được ra khỏi hoa thai, trong đó cũng có vườn tược cung điện. Tại sao vậy? Trong hoa thai đó thanh tịnh, không có uế ác. Trong 500 năm không thấy tam bảo, không được cúng dường phụng sự chư Phật, xa lìa tất cả thiền căn thù thắng, do nỗi khổ đó nên không vui thích. Nếu như những chúng sanh này biết được tội đời trước, hết lòng ăn năn tự trách, cầu được ra khỏi thai hoa khi đã hết nghiệp rồi, mới được ra khỏi thẳng đến chỗ của Đức Phật vô lượng thọ, được nghe kinh Pháp, lâu sau cũng được giải ngộ hoan hỷ, cũng được đi khắp cúng dường vô số vô lượng chư Phật, tu tập các công đức. Này A Dật Đa, phải biết rằng tâm nghi hoặc tổn hại rất lớn đối với Bồ Tát, mất lợi ích lớn đối với Bồ Tát, nên phải tin tưởng minh bạch vô thường trí huệ của Phật. Ngài Từ Thị Bồ Tát bạch Phật: bạch Đức Thế Tôn, tại sao có một hạng chúng sanh ở thế giới này tuy cũng tu thiện mà không cầu vãng sanh? Này Từ Thị, những chúng sanh này trí tuệ cạn cợt, phân biệt Tây phương không bằng cõi trời, do vậy không thích cầu sanh về cõi cực lạc. Ngài Từ Thị bạch Phật: bạch Đức Thế Tôn,
Nhưng chúng sanh này lù rồi phân biệt, không cầu sanh về cõi Phật, làm sao thoát khỏi luân hồi? Đức Phật nói, các chúng sanh ấy có nhiều căn lành, nhưng không bỏ tâm phân biệt, vọng tưởng, không cầu Phật huệ, tham đắm phước báo vui thú thế gian. Tuy cũng làm phước nhưng chỉ cầu quả báo nhân thiên, tuy được quả báo đầy đủ phong túc, nhưng chưa ra khỏi ngục tù tam giới, giả sử cha mẹ vợ con, nam nữ quyến thuộc, mà không dứt bỏ dục tướng tà kiến vọng chấp, thì luôn ở trong vòng luân hồi không được tự tại. Hạng người ngu si đó không gieo căn lành, chỉ dùng thế trí biển thâm thì tăng thêm tà kiến, làm sao ra khỏi đà nàn sanh tử được. Lại có chúng sanh tuy có gieo căn lành tạo phước lớn nhưng vẫn giữ tâm phân biệt tình chấp xấu nặng, cũng cầu thoát luân hồi nhưng không thoát được. Nếu đem cái trí huệ vô tướng mà làm các công đức thân tâm thanh tịnh, xa lìa tâm phân biệt, cầu sanh về tịnh độ cho đến quả Bồ đề, quyết được sanh về cõi Phật vĩnh viễn giải thoát. Phẩm 42 Bồ Tát vãng sanh. Ngài Di Lặc Bồ Tát bạch Phật rằng: bạch Đức Thế Tôn, hiện nay có bao nhiêu các bậc Bố Thối Bồ Tát ở cõi Ta Bà này và các cõi Phật khác được sanh về nước Cực Lạc? Này Di Lặc, ở thế giới Ta Bà này có 720 ức Bồ Tát đã từng cúng dường vô số chư Phật, làm nhiều công đức, đã sanh về Cực Lạc. Các bậc Bồ Tát sơ phát tâm tu tập công đức đã được vãng sanh, số lượng không thể tính được. Không những các bậc Bồ Tát ở cõi này được vãng sanh về Cực Lạc, mà các cõi Phật khác cũng là như vậy. Cõi nước của Đức Phật Viễn Chiếu có 18 câu China Do Tha Đại Bồ Tát sanh về cõi Cực Lạc. Cõi nước Đức Phật Bảo Tàng ở phương Đông Bắc có 90 ức Bất Thối Bồ Tát sanh về cõi Cực Lạc. Các bậc Bất Thối Bồ Tát ở những cõi nước Đức Phật Vô Lượng Âm, Đức Phật Quang Minh, Đức Phật Long Thiên, Đức Phật Thắng Lực, Đức Phật Sư Tử, Đức Phật Ly Trần, Đức Phật Đức Thủ, Đức Phật Nhân Vương, Đức Phật Hoa Tràng đã vãng sanh số lượng 10 trăm ức hoặc 100.000 ức cho đến vạn ức vị. Đức Phật thứ 12 hiệu là Vô Thường Hoa, có vô số chúng Bồ Tát ở cõi Phật đó đều ở bậc bất thối chuyển, đã sanh về cõi Cực Lạc. Các vị ấy có trí huệ rộng mạnh, từng cúng dường vô lượng chư Phật, rật mực tinh tấn thẳng đến nhất thừa. Trong 7 ngày đêm kiêng cố tu tập như pháp bằng cả 100.000 ức kiếp tu tập. Đức Phật thứ 12 hiệu là Vô Úy, có 790 ức đại Bồ Tát, các vị Bồ Tát thấp và chúng tỳ kheo vân vân sanh về cõi Cực Lạc không đếm kể được. Danh hiệu của chư Phật trong 10 phương thế giới và chúng Bồ Tát đã vãng sanh chỉ nói tên thôi, mạn kiếp cũng không hết. Phẩm 43 chẳng phải là tiểu thừa. Này từ thì thấy các bậc Bồ Tát Ma Ha Tát kia được nhiều lợi ích như vậy, nếu có trái nành cải tín nào được nghe danh hiệu Đức Phật A Di Đà, sanh tâm vui mừng hớn hở, chừng một niệm quy y chiêm lễ như thế tu hành, phải biết người này được lợi ích rất lớn.
được nhiều công đức như đã nói ở trên, tâm không tự ti, cũng không cống cao, thành tựu thiện căn được thêm tăng trưởng. Phải bị người này không phải tiểu thừa. Ở trong pháp của ta được gọi là đệ tử bậc nhất. Cho nên ta bảo ông rằng những thiên nhân Atula ở thế gian này nên phải hớn hở, tin thích tu tập, sanh tâm hiểu, nên lấy kinh này làm thầy hướng dẫn để cho vô lượng chúng sanh mau được vào bậc bất đối chuyển, thấy được cõi cực lạc rộng lớn trang nghiêm, nhất thọ thù thắng, viên mãn công đức hơn cả, nên phải tinh tấn vâng giữ pháp môn này, cầu được vãng sanh, không lên sanh tâm thối thất hư ngụy. Dù có vào hầm lửa lớn cũng không hề nghi ngờ, cũng không được nghi ngờ hối hận. Tại sao vời vô lượng vô số Bồ Tát đều mong cầu trân trọng lắng nghe pháp môn vi diệu này, không có tâm sai trái. Có nhiều vị Bồ Tát muốn nghe kinh này mà còn không được, nên các ngươi phải cầu giữ pháp môn này. Phẩm 44 Thọ ký Bồ đề. Về đời sau đến khi chánh pháp diệt tận, nếu có chúng sanh nào đã trồng căn lành, đã từng cúng dường vô lượng chư Phật, nhờ vào oai lực của Phật vô lượng thọ gia bị mới gặp được kinh pháp này, giữ gìn thọ trì, sẽ được quảng đại nhất thiết trí. Ở trong kinh pháp đó hiểu rõ cặn kẽ sẽ được nhiều hoan hỷ, nên lưu truyền cho mọi người tín theo tu tập. Các thiền nam tín nữ đối với pháp này nếu đã cầu, hiện cầu hay sẽ cầu vãng sanh đều được nhiều lợi ích. Các ông nên phải kiên định chắc chắn trồng các căn lành lên, luôn luôn tu tập, không được ngừng nghỉ nghi ngờ, chẳng vào các cõi chân bảo thần tựu lao ngục. Này A Dật Đa, những hàng oai đức này thường từ nơi các pháp đại thừa khác mà được, nên đối với pháp này không chịu lắng nghe. Có đến 1 ức vị Bồ Tát thối chuyển bậc vô thượng chánh đẳng chánh giác. Nếu có chúng sanh nào đối với kinh này viết chép, cúng dường, thọ trì, đọc tùng trong chút thời gian, vì người diễn nói không khuyên họ lắng nghe, không sanh ưu não, cho đến ngày đêm suy nghĩ cõi cực lạc và công đức của Phật A Di Đà, đối với đạo vô thường tròn không thối chuyển, giả sử 3.000 thế giới tràn ngập lửa lớn, người đó khi mạng chung cũng có thể vượt khỏi sanh vào cõi nước cực lạc, bởi người ấy đời quá khứ đã từng gặp Phật và được thọ ký Bồ đề. Tất cả Như Lai đồng tán thán. Vì thế nên phải chuyên tâm tin thọ, trì tụng, diễn thuyết, tu hành. Phẩm 45 chỉ lưu lại một kinh này. Ta nói vì chúng sanh mà nói kinh này, khiến thấy được Đức Phật vô lượng thọ và cảnh giới trang nghiêm ở cõi cực lạc. Hễ có tâm nguyện cầu đều được như ý, chớ để sau khi ta diệt độ rồi sanh lòng nghi hoặc đời tương lai. Khi kinh pháp diệt tận, ta đem lòng từ bi thương xót, đặc biệt lưu kinh này lại trong 100 năm. Chúng sanh nào gặp được kinh này tùy ý nguyện cầu đều được độ thoát, Như Lai ra đời rất khó gặp. Có thấy kinh pháp của Phật khó được, khó nghe, gặp thiền trí thức nghe pháp tu hành cũng đã là khó. Nếu nghe kinh này tính đức thọ trì là điều khó trong khó, không gì khó hơn. Nếu có chúng sanh được nghe lời Phật từ tâm thanh tịnh,
hớn hở vui mừng là hoặc râu tóc dựng đứng, hai hai mắt rơi lệ là do đời trước không từng làm Phật sự, không phải là người phàm. Nếu nghe danh hiệu Phật, tâm sanh hồ nghi, đối với kinh Phật đều không tin tưởng, đó là từ ác đạo sanh ra. Tục ưng chưa dứt, chưa được độ thoát, nên có tâm hồ nghi, không chịu tin tưởng. Phẩm 46 cần thúc kiên trì này Di Lạc, pháp của Như Lai, pháp của chư Phật Như Lai vô thường, đủ tập lực vô úy, thầm thâm vô ngại vô trước. Pháp Ba La Mật của Bồ Tát cũng không dễ gặp, nói pháp này cho người cũng khó khai thị. Người không có lầm tin sâu vững chắc cũng có gặp được kinh pháp này ta. Này Như Lý tuyên nói pháp môn quảng đại vi diệu nhất thiết, chư Phật xưng tán này đem ra phó cho các ông phải cẩn thận thủ hộ, làm lợi ích cho các hữu tình, chìm đắm trong đêm dài, chớ để cho chúng đọa lạc trong ngũ thú, chịu các khổ ách. Nên xin tu hành thuận theo giáo pháp của ta, phải tâm nguyện như Phật, thường nhớ ân sư, phải làm cho pháp này lưu truyền dài lâu, không bị tiêu diệt, kiên cố giữ gìn, không để hủy hoại vong thất. Kinh pháp nhiều ít, nhớ kỹ không quên, quyết được đạo quả. Pháp của ta như vậy, nói như vậy, pháp của ta như vậy, làm như vậy, nói như vậy. Như Lai đã hành trì, cũng theo đó mà hành trì, tu các phước thiền, cầu sanh về cõi tịnh độ. Phẩm 47 phước huệ được nghe. Bấy giờ được Thế Tôn nói bài tụng rằng: nếu xa xưa không tu phước huệ, thì chánh pháp này không thể nghe. Đã từng cúng dường các Như Lai, nên hay vui mừng tin pháp này. Kiêu mạn giải đại và tà kiến, pháp vi diệu Như Lai khó tin. Như người mù hằng thời tối đen, không thể dẫn đường cho người khác, chỉ từng trước Phật trồng cán lành, cứu đời hành thiện mới tu tập. Nghe rồi thọ trì và biến chép, tập tùng tán thán và cúng dường. Như vậy nhất tâm cầu tịnh độ, giả sử lừa cháy khắp 3.000. Nhờ oai đức Phật tất siêu việt, quyết định vãng sanh cõi cực lạc. Biển trí huệ Như Lai sâu rộng, chỉ Phật cùng Phật mới biết được. Thanh văn ức kiếp suy chỉ Phật, tàn hết sức cũng không thể hiểu. Công đức Như Lai Phật tự biết, chỉ có Thế Tôn mới khai thị. Thân người khó được, Phật khó gặp, tín huệ nghe pháp khó trong khó. Nếu các hữu tình sắp thành Phật, hạnh hơn phổ hiền lên bờ giác. Hỡi những kẻ học rầm trí cả, nên tin lời như thật của ta. Diệu pháp này mấy phước được nghe, nên vui mừng hãy chuyên niệm Phật, thọ trì quyết thoát biển sanh tử. Phật gọi người này thật bạn lành. Phẩm 48 nghe kinh được lợi ích. Thì Đức Thế Tôn nói kinh này rồi, còn 1 vàng 2.000 ná do tha, chúng sanh xa lìa trần cấu, được pháp nhãn thân tình. 20 ức chúng sanh chứng quả an na hàm, 6.800 tỳ kheo lầu tần tâm được giải thoát. 40 ức Bồ Tát được bất thối truyền, dùng công đức hoàng thể mà tự trang nghiêm quả vô thượng Bồ đề. 25 ức chúng sanh được bất thối nhẫn. 4 vạn ức na do tha, 100.000 chúng sanh chưa từng phát nguyện thành Phật, nay đã mới phát tâm gieo các căn lành, nguyện sanh về cực lạc, thấy Phật A Di Đà đều sẽ vãng sanh về cõi tịnh độ của Phật vô lượng thọ. Thầy đều thứ lớp thành Phật khắp các phương, cùng một danh hiệu là Diệu Âm Như Lai. Lại có 8 vàng câu chi na do tha hữu tình ở 10 phương cõi Phật, hoặc hiện vãng sanh hoặc sẽ vãng sanh thấy Phật A Di Đà, được thọ ký pháp nhẫn thành vô thượng Bồ đề. Các hữu tình này có túc nguyện nhân duyên với Đức
Phật A Di Đà. Bây giờ đại thiên thế giới chấn động sáu cách, và hiện các hy hữu thần biến quang minh sáng chói chiếu khắp mười phương. Lại có chư thiên giữa hư không tấu âm nhạc phi diệu, cho đến chư thiên sắc giới cũng nghe và khen chư từng có. Vô lượng hoa đẹp thơm rơi xuống, tôn giả A Nan Di Lặc Bồ Tát và các hàng Bồ Tát thành văn thì lòng bất bổ. Tất cả đại chúng nghe lời Đức Phật dạy rồi dạy đều rất vui mừng, tín thọ phụng hành và nói kinh đại thừa vô lượng thọ, trang nghiêm thanh tịnh bình đẳng giác hết. Từ quy Phật xin nguyện chúng sanh thể theo đạo cả, phát lòng vô thường. Từ quy Pháp xin nguyện chúng sanh thấu rõ kinh tạng, trí huệ như biển. Từ quy Tăng xin nguyện chúng sanh thống lý đại chúng, hết thảy không ngại. Hồi hướng nguyện đem công đức này hồi hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh, đồng sanh về cực lạc, tự tại vãng sanh, thường phẩm thường sanh. A Mi Đà Phật. Sau đây thì là lời cảm ơn tất cả quý đồng học đồng tu tôn kính. Cảm ơn quý ngài đã xem, đang xem và sẽ xem, cũng như thấy hay thì chia sẻ. May mắn thay học trò bữa nay đủ nhân duyên, điều kiện wifi tốt, lên phát live trực tiếp trên kênh YouTube A Di Đà Phật Thích Minh Hào. Mọi người yêu quý thì hãy đăng ký kênh YouTube A Di Đà Phật Thích Minh Hào để và nhấn vào quả chuông trên cùng để nhận được cái lần live tiếp theo trực tuyến. Và quý vị sẽ nghe lại, có gì học trò rảnh, học trò sẽ mở live chắc là khoảng tầm giờ trưa nghỉ mở live trên TikTok á, ở trong cái mục khi mà quý vị mà mở live thì nó sẽ hiện lên một là cái mục khi quý vị đạt khoảng tầm 1000 hơn đó, nó mà mở live mà nó có hai mục. Một mục là máy ảnh thiết bị, một mục là chơi trò chơi, thì trò chơi di động, thì đấy chính là cái phần mục trò chơi di động á, thì quý vị sẽ mở tệ nhất cũng được là 4-5 tiếng. Học trò đã từng đã mở đến mức đạt đến trạng thái là 12 tiếng, 15 tiếng, 17 tiếng, 20 mấy tiếng. Học trò rất là thích cảm giác được mở live mà Phật pháp lâu dài như vậy, bởi vì kết được rất nhiều duyên, và mở live pháp thì đó là duyên thiện lành rồi. Phật Bồ Tát sẽ rất là hoan hỷ. Chỉ tiếc một điều là khi học trò mở live thì cái âm thanh xung quanh nó cũng rất là ồn, và do mở live nếu không tương tác sẽ mà sẽ dễ bị khóa lích, bị phạt hết cả tuần. Rồi học trò xin tắt like. Bữa nay đi đổ bê tông, đổ mấy cái trụ cột. A Di Đà Phật. Xin chào mọi người nhá. Cảm ơn đồng học A Di Đà Phật đã comment. A Di Đà Phật.